Xin chào mọi người, trong video này mình cũng với người bạn của mình là Trường TGX sẽ cùng nhau thực hiện thử thách sinh tồn 100 ngày trong tựa game Don't Save Together. Nhắc đến Don't Save thì chắc chắn chúng ta không còn xa lạ gì với tựa game sinh tồn này nữa. Với phong cách đồ họa rất độc đáo và nổi bật, được thiết kế theo kiểu hoạt hình 2D vẽ tay, Don't Save mang đến cho chúng ta một bầu không khí đen tối và kỳ quái với màu sắc âm u, phảng phất cảm giác gothic. Don't Save sẽ đưa người chơi vào một thế giới rộng lớn và khắc nghiệt, bốn mùa xuân hạ thu đông vô cùng đặc sắc. Nhưng trái ngược với vẻ đẹp đó là những nguy hiểm đang rình rập người chơi. Đó là khí hậu khắc nghiệt, cái nóng cháy da, cái lạnh thấu xương, động đất cháy nhà và thậm chí là những con trùng hung ác đang rình rập người chơi. Và với phiên bản Don't Save Together đã cho phép người chơi có thể chơi co-op cùng với bạn bè. Như mình đã đề cập ở trên, mình sẽ đồng hành cùng với người đồng đội của mình là Trường TGX. Mục tiêu của mình trong cuộc hành trình này là sống sót càng lâu càng tốt, đánh bại những con trùng ở trong trò chơi và quan trọng nhất là không để cái bụng bị chết đói. Trong video này mình sẽ tóm tắt 2 lần sinh tồn của hai anh em mình. Lần thứ nhất là hơn 30 ngày với nhân vật Wilson và lần thứ hai là hơn 100 ngày với nhân vật Ngốc Ngang. Và nếu mọi người thích series 100 ngày Together của mình thì đừng quên để lại cho mình một like, một subscribe và cũng đừng quên bấm vào cái chuông nữa nha. Chút nữa thì quên, mọi người cũng đừng quên ghé thăm kênh của người đồng đội của mình là Trường TGX để ủng hộ Trường TGX một like và một subscribe nha. Cảm ơn mọi người rất là nhiều và bây giờ thì chúc mọi người xem video vui vẻ. Trong lần thử thứ nhất thì mình chơi nhân vật Wilson, còn Trường TGX thì chơi nhân vật Woody. Ưu điểm của mình là có một bộ râu rất là dài. Mình chơi nhân vật này cũng bởi vì đặc điểm này, vì nó trông rất là giống mình. Còn Trường TGX chỉ có ưu điểm là chặt cây siêu nhanh. Với lại thỉnh thoảng cũng biến hình thành mấy con thú trông khá là hay như là ngỗng, hiêu. Bởi vì vào game khá muộn nên phần lớn khu vực xung quanh đã bị Trường bú hết. Mình chỉ lút được một ít cỏ khô và cỏ mọng. Gần chiều thì mình cùng với Trường TGX trong lúc đi khám phá đã tìm thấy một cái làng nhện. Con nhện ở đây chúng nó đông kinh khủng khiếp, nhưng mà đổi lại thì ở đây cực kỳ nhiều vàng. Mình lút tạm một ít, tí về còn làm máy chế đồ. Mọi chuyện đang diễn ra rất là yên bình, cho đến chiều tối thì bão táp đã ập đến. Oh shit, Trường Gaming ơi! Nhiều Spider-Man quá Trường Gaming. Ê, Trường Gaming có đá lửa không? Cho một viên đi. Sao lắm nhẹ đấy. Vãi cút! Ui sao lắm nhẹ thế. Ai mà đánh nó làm cái đéo gì? Chạy đi! Incredibili. Thoát khỏi bầy Spider-Man hung ác thì anh em mình lại dính vào cái làng ong. Và bầy ong ở đây chúng nó đông không khác gì cái làng nhện. Không biết hội này có họ hàng gì với nhau không? Mà quái lạ là chúng nó chỉ đuổi mỗi Trường Gaming, còn mình thì đứng vu vơ chả ai ngó. Cơ mà mình vừa lút được một ít hoa xong thì bọn ong lại quay ra dí mình. Thế là thôi, cả hai anh em mình bị bầy ong dí sắp chạy tụt quần. Cũng may là hai thằng chạy nhanh, không mặt chắc cũng thành tổ ong. Thoát khỏi bầy ong thì trời cũng đã tối và mọi người biết rồi đấy. Cả ngày hai anh em mình chỉ chạy loanh quanh, đến cây rìu mình còn không có, thì làm quái thì có đồ nằm nửa. Mà mấy lúc như thế này thì cần đúng một cây đuốc là đủ. Và vì quá lạnh, người đồng đội của mình Trường Gaming đã hóa vàng cả cánh rừng. Đêm nay chắc không cần nhóm nữa rồi. Ngày thứ hai mình đã may mắn sống sót sau một đêm bùng cháy trong rừng. Việc đầu tiên mình làm là phải chạy xung quanh bãi đá để lụm thêm đá lửa để làm cây rìu. Nguyên ngày 1 mình không khác gì thằng vô dụng cả. Chạy một vòng lút được cũng khá, làm luôn cái rìu đi chặt gỗ. Gỗ là tài nguyên khởi đầu và cũng rất là quan trọng trong game. Khai thác càng nhiều càng tốt. Mình đốn cây đến gần chiều thì cũng đã gần hơn một stack gỗ. Còn thừa ít đá lửa, mình làm thêm cây cuốc chim để đi khai thác thêm đá và vàng. Tí về còn làm máy công nghệ, lấy thêm cả ít gỗ nữa cho chắc. Đến chiều tối thì mình cũng đã gặp lại người đồng đội của mình và Trường Gaming đang ăn cỏ. Trời ơi con ơi, nhà mình còn thiếu thốn gì đâu mà đi gặm cỏ nó còn bò thế. Đói thì bảo bác cho cây nấm, ăn vào tụt có 50 chỉ số thông minh thôi. Khi mà đêm buông xuống, anh em mình đã tìm thấy nơi để xây dựng căn cứ. Xung quanh còn có một con sông mình có thể câu cá được ở đây. Đi theo mình về nhà là một cái bàn hoa. Cái bàn hoa này nó cứ đến tối mà không có ánh sáng thì nó sẽ vả mình nha mọi người. Láo cực kỳ. Cứ chỗ nào có ánh sáng thì nó sẽ đi theo. Ngày thứ ba mình chế tạo ba lô với 4 cỏ và 4 cành cây. Và mình thấy đấy là sai lầm lớn nhất của mình trong cái trò chơi này. Cái ba lô nó xung đột với cái mốt lạp đầu 45 ô đồ của Trường Gaming. Mấy nữa mình sẽ cho mọi người thấy cái ba lô này nó lỗi như thế nào. Còn về Trường TGX thì lại đi đốt rừng. Thằng Khứa này khả năng hot boy, đi đâu cũng đốt. Tạm biệt người đồng đội Trường Gaming, mình lên đường đi thu hoạch tài nguyên xung quanh, tiêm tí rau tí bún, tối về còn làm cơm. Sưu tầm này 22 điểm đói, không ăn nhanh chỉ có mặt đáng suất. Đi được một đoạn gần nhà thì mình đã tìm thấy một cái hồ ếch, ngon luôn. Có cái hồ ở gần nhà, mấy nữa trồng rau không sợ không có nước tưới cây. Mình cũng nút hết quả mọng và rau củ gần đó để mang về nhà nấu. Về đến nhà thì điều đầu tiên mình thấy là cục thịt viên của Trường Gaming, quá ngon luôn, đúng lúc đang đói. 10 điểm cho người đồng đội của mình. Thôi thì bác xin nha. Mẹ Trường Gaming chắc phải vua lạp đầu. Ăn nấm không con? Để bác nấu nấm cho ăn nhé. Đấy nhá, bạn sẽ có cái công thức này, đừng có lấy cái đồ ăn của tôi vừa nấu để tôi ăn, cái tôi đói lắm rồi. Cảm ơn nhé. Kia ăn đi. Vào đến nấu này, vứt đồ ăn ra đây. Vứt đồ ăn đây. Mày đùa tao à? Đúng là của trời cho, 4 cục thịt viên cái hồi nửa thanh đói luôn. Ăn trưa xong thì mình cũng đưa bớt đồ cho Trường TGX, sau đó dọn qua khu căn cứ một chút. Có mấy cái cây mọc ở đây vô duyên,
nhìn rất là khó chịu nên mình sẽ đốn bỏ hết. Chặt cây xong thì mình lên bên trên ở dưới đất. Khu này sẽ trở thành khu vực trồng rau. Cái máy này dùng được 4 lần nha mọi người. Nhưng mà 4 ô đối với hai anh em mình là quá đủ trồng rồi. Ngày thứ tư, tạm thời nhà không có thịt nên mình sẽ nấu tạm rau để ăn cho đỡ đói. Cho 4 rau vào nồi sẽ được một salad rau hồi 20 năm thực 5 não nha mọi người. Tầm này đang thừa nhiều lắm, mang đi nấu cũng khá là ok. Gần nhà có 2 cái tổ ong nên mình với trường TGX đã quyết định dọn luôn 2 cái tổ. Phá tổ kiếm tí mật với ngòi ong làm đồ hồi máu cực kỳ quan trọng. Cơ mà trên đéo là lúc này cái bàn phím của mình nó lại bị lag. Và thế là mình đứng im, đứng nhìn người đồng đội của mình 1 cân 10. Cố lên người đồng đội của tôi đang cổ vũ anh bằng sức mạnh tình bạn đây. Cố lên trường ghế mình. Nó cứ đứng im đi. Nép đi. Nó đứng im. Nhưng mà nó đứng im. Thằng bạn tôi nó nhìn tôi mày, mày đéo phải bạn tôi. Múa may quay cuồng một lúc thì mình cũng phá được cái tổ ong. Mình đút được 1 sáp ong và 3 mật ong, thêm khá là nhiều ngòi ong. Gần đấy còn có một cái tổ nữa nên mình cầm dìu ra phá luôn, đút thêm được tận 3 mật ong và 1 sáp ong. Nếu như mọi người đang tò mò tại sao là mình phá tổ ong mà không bị con nào dí thì là do bầy ong hộ vệ đang dí trường gaming rồi nha mọi người. Đúng là một người đồng đội tuyệt vời. 10 điểm respect trường ghế mình. Sau 3 combat lúc đấy thì mình lại có một pha xử lý mù mắt gấp đôi. Và một cách thần kỳ nào đó mình đã nhét 4 cái mật ong vào nồi và bùm, mình nấu ra được kẹo cứng ăn vào trừ máu. Thế là mình đã mất nguyên 4 cái mật ong. Và cũng nhờ việc phá tổ ong mình đã đủ điểm để nâng kỹ năng nhân vật. Nhân vật Wilson của mình có thế mạnh về giả kim và bộ râu. Lúc đầu thì mình định nâng độ lớn của lửa để cho đỡ sợ ma, nhưng mà nghĩ lại thì thôi, mỗi khi màn đêm buông xuống cũng là khi hot boy phẫn nộ, kiểu gì trường gaming cũng đốt rừng, nên là mình quyết định sẽ chuyển sang giả kim. Thời gian còn lại mình chỉ chạy xung quanh mở map và thu hoạch tài nguyên, tiện thể cũng kiếm thêm ít tí rau thì bún về nấu cơm, chứ mấy ngày hôm nay anh em mình sắp chết đói rồi. Ngày 5, hôm nay là một ngày mưa nên là mình không phải tới cây. Thời tiết mùa thu ở trong game rất là dễ chịu, mưa có một tí là trời đã tạnh luôn, chứ nó không dí tụt quần như kiểu mùa xuân. Mình lang thang hái hoa bắt bướm, mỗi cành hoa nhặt lên thì mình sẽ hồi được tận 5 lão. Đến chiều thì mình cầm xẻng đi hót cây que, cây quả mọng và cây cỏ về nhà trồng. Cây que thì không cần phải bón phân, còn 2 cây còn lại thì bắt buộc phải dùng phân thì chúng nó mới sống được. Hiện tại mình vẫn còn chưa tìm được bò cơ, khá là xui. Thôi thì cứ đem về nhà trồng cho nó chết khô ở đấy vậy. Mình lang thang kiểu gì còn tìm được cả khu vực đầm này. Chỗ này có mấy cái xúc tu hentai cùng với mấy con người cá điên. Mấy con quái này rất là nguy hiểm, đến gần là chúng nó sẽ dí mình. Tạm thời mình chưa cần cái sậy làm giấy nên mình sẽ đi về. Và khi màn đêm buông xuống, cũng vào lúc người đồng đội của mình đi đời. Hung thủ gây ra tội ác này là một con nhện. Mới có 5 ngày mà người đồng đội của mình đã nỡ lòng nào mà bỏ mình đi. Thế là thôi, don't save together. Tôi đã chuyển thành game YouTuber cỏ và hồn ma lang thang phiêu lưu ký. Ngày thứ 6, nhiệm vụ của ngày hôm nay là phải giải cứu trường TGX. Trong trò chơi sẽ có một vật phẩm tên là trái tim mách nẻo. Đây là vật phẩm sẽ giúp hồi sinh đồng đội ở trong chế độ chơi co-op. Tuy nhiên cái giá phải trả sau khi hồi sinh bằng trái tim mách nẻo là mất 25% máu tối đa. Và phải sử dụng tiêm trích được làm từ ngòi ong để bơm lại máu tối đa. Nhưng mà tam tai chưa qua thì 4 chân lại đến. Mình đang xem item thì nói đâu ra con súc vật 4 chân lao vào cắn mình. Đây là con chó dại nha mọi người. Trong game thỉnh thoảng sẽ có sự kiện chó dại dí người chơi. Càng về sau chúng nó kéo đến càng nhiều. Giải quyết con chó này cũng khá là đơn giản. Mình chỉ mất đâu đó khoảng 2/3 cây máu thôi. May mà không chết. Đến chiều mình đã tìm thấy xác của trường TGX. Mình sẽ đút hết đồ, có cái giáp khá là ngon. Mình cần đồ này để đi đánh con nhện để chế độ hồi sinh. Và đây cũng là lúc cái ba lô bị lỗi. Nếu như mình đảo ba lô thì 2 ba lô sẽ bị ghi đè lên nhau và mình không thể lấy đồ ra được. Chắc đây là tính năng cân bằng của game rồi. Nút xong đống đồ mình ghé qua làng nhện để farm nhện. Mình cần hạch nhện để chế trái tim mách nẻo. Nhưng mà người tính không bằng trời tính. Mình bị cả họ nội họ ngoại là con nhện dí cho chạy tụt quần. Thậm chí còn bị chúng nó đấm cho tí cút. Còn đúng 21 máu. Thế là coi như ngày hôm nay không làm được gì cả. Mình đành ngậm ngùi trở về nhà. Giờ thì mình cần phải hồi lại máu để ngày mai còn đi chế trái tim hồi sinh. Chế cái đó mất tận 40 máu lận. Nhưng mà cuộc đời nó không giống như là mơ. Mà lúc này nếu mà mơ thì chắc chắn là ác mộng. Và một cách thần kỳ nào đấy mình đã cầm cây đuốc đốt nhầm 2 cái nồi duy nhất trong nhà. Nên là chưa đến Tết mà căn nhà của hai anh em mình đã sáng nhất đêm nay. Thậm chí máu của mình bây giờ đã tụt xuống còn đúng 13 máu. May mà không chết. Ngày thứ 7 rút kinh nghiệm từ lần trước. Lần này mình chỉ lùa lẻ tẻ 1 đến 2 con. Khá là may là đến con thứ 2 mình đã lút được hạch nhện. Giờ chỉ cần hồi đủ được máu là sẽ có thể hồi sinh được trường TGX. Cách đơn giản nhất lúc này để hồi máu là ăn hoa. Mỗi bông hoa mình sẽ hồi được 1 máu. Mình đang thăng hái hoa bắt bướm thì vô tình bắt gặp con tê giác máy. Đánh con này được cái bánh răng dùng để chế tủ lạnh và một số đồ linh tinh. Nhưng mà lúc này mình lại quên mất là mình phải giữ khoảng cách với nó. Thế là mình tí cúp phần 2, còn đúng 8 máu. Ngày 8 mình đã hồi được hơn 30 máu. Hôm nay cái hồ ở gần nhà lại còn thêm cỏ mọng. Cầm đống này về nấu lên xong ăn là hồi đủ máu. Tính ra từ ngày người đồng đội của mình đi đời, ngày nào mình cũng được ăn no, không còn cảnh quần đùi áo rách, dạ dày teo bằng que tăm. Đúng ngày bạn đi tôi ăn no mặc ấm, trên người đầy vàng.
Khả năng lần sau mà sắp chết đói thì cứ trí trường gaming thì kiểu gì cũng đầy bụng. Sau khi lượn một vòng mình đã hồi được 48 máu. Giờ thì mình sẽ dùng 40 máu để chế trái tim mách nẻo và hồi sinh trường TGX. Thế xong thì còn đúng 8 máu. Tầm này có khi con ong nó nhổ bãi nước bọt chắc mình cũng cút. Tạm thời ít máu nên mình sẽ ở nhà. 2 nồi cháy, mỗi nồi mình đập ra sẽ được 1/2 nguyên liệu. 2 nồi này sẽ đổi được một cái nguyên vẹn. Cũng may là mình farm nhiều tài nguyên từ mấy ngày đầu nên đủ chế lại cả 2 cái. Mãi đến chiều muộn thì mình cũng chế xong 2 cái nồi. Tiện đang ở nhà thì mình cũng ghé qua khu vườn để kiếm ít rau về ăn. Và lần này mình cực kỳ may mắn khi đã kiếm được cả khoai tây và cà chua. Hai loại này nướng lên ăn hồi tận 20 máu. Đúng là thứ mình đang cần. Mà đừng có bạn nào để ý cái bánh mì gói vật nha. Mình lỡ tay một chút đi mà. Mình bú hết đống khoai tây và cà chua cũng hồi được 1/3 cây máu. Tầm này trường gaming mà còn chết phát nữa, kiểu gì mình cũng hồi sinh ít nhất là 2 lần. Ôi, trường gaming đi chết phát nữa đi, bác hồi sinh tiếp cho. Bác giờ 72 máu rồi cơ. Ngày 9 đến ngày 16 là những ngày báo táp của hai anh em mình. Khó khăn trồng chất khó khăn. Ban đầu mình chủ yếu đi chạy lung tung mở map để kiếm bò và tìm thêm tài nguyên. Mùa đông sắp tới rồi mà anh em mình vẫn chưa tìm thấy một con bò nào cả. Tiện đường về nhà đang rảnh thì mình cũng thay luôn bộ quần áo để đổi vía một chút. Mà đừng bạn nào để ý cái váy nha. Mình mặc váy để chạy cho nhanh ý mà. Tưởng như vừa nãy đổi bộ quần áo xong thì mình đổi vận, ai ngờ vấp cỏ. Trường TGX vẫn gây cú vụ mấy ngày trước vì mấy con nhện cho năng suất nên đã quyết định kéo mình theo để đi trả thù hội Spider-Man. Và mọi người biết rồi đấy, 2 đánh 50 thì thắng thế đéo nào được. Thế là người đồng đội của mình trường gaming lại chết. Tỷ số hiện tại đã được thay đổi tăng gấp đôi, cụ thể là 2-0 cho hội Spider-Man. Mình vừa đổi cái váy xong thì giờ trông mình không khác gì y tá, cứ mỗi lần cứu trường TGX thì mình lại bay 40 máu. Here we go! Nhưng cũng nhờ pha combat vừa nãy, mình đã đủ kinh nghiệm để nâng cấp kỹ năng của nhân vật. Mình sẽ nâng cấp bộ râu của Wilson. Có 2 dòng kỹ năng nâng cấp bộ râu. Dòng 1 thì râu sẽ mọc dài hơn, còn dòng thứ 2 thì râu sẽ mọc nhanh hơn. Và cả 2 dòng kỹ năng này đều xung đột với mốt ba lô của trường TGX. Mọi người không nhầm đâu, nhờ nâng full điểm kỹ năng này và mấy hôm nữa anh em mình bị crash game. Nên là bạn nào có định chơi giống anh em mình thì nhớ lưu ý đoạn này nhé. Thoát khỏi kiếp nạn đồng bàn tớ chưa lâu thì kiếp nạn chó đẻ lại tới. Lần này có tận 2 con chó dí mình. Cũng may là mình đã có trang bị rồi nên là mình giải quyết chúng khá là dễ. Còn về người đồng đội trường TGX của mình thì đi phiêu lưu ký kiểu gì còn đúng 6 máu. Mình còn chưa kịp nắm thuốc hồi máu cho trường gaming thì trường gaming lại chết. Đã thế còn bị con Hải Ly giết chết mấy hài. À, đấy mang đây. Đây này, con này này. Ui vãi cả cứt. Anh nó làm cái đéo gì? Đánh đi, đánh đi. Đây là con Hải Ly, là một con quái trùng lập. Tuy nhiên nó sẽ dí người chơi nếu như người chơi mang theo thịt ở trên người. Và có lẽ là trường gaming mang theo thịt nên là mới bị con này dí. Xử lý con Hải Ly xong thì mình cũng nhặt được một cục thịt lớn và một cục thịt nhỏ. Mình quay lại nhặt đồ trường gaming sau đó về nhà. Cũng may là đêm nay là đêm trăng tròn nên mình không cần phải đốt lửa. Về nhà thì nói đâu ra lại thêm con chó dại nữa đứng chờ sẵn. Giải quyết xong con chó dại mình còn đúng 34 máu. Giờ phải hồi lại máu để cứu trường TGX. Mãi cho đến sáng ngày hôm sau mình mới hồi đủ máu để làm được trái tim mách lẹo và hồi sinh được trường TGX. Tầm này chắc máu của trường TGX chắc còn có đúng 40 mấy. Chết phát 4 lần thì đúng là hết cứu. Thời gian còn lại trong ngày mình chỉ chủ yếu chạy lung ta lung tung để kiếm tí rau, tí bún và mở map. Ngày thứ 17 mình với trường TGX đi đánh con tê giác máy. Tầm này nhà nhiều đồ ăn nên cần phải có tủ lạnh. Có 2 người đánh con này siêu dễ luôn. Cứ đứng im đánh nó cũng được. Đánh con này xong mình rớt ra được tận 2 cái bánh răng quá ngon luôn. Tầm này đã đủ chế 2 cái tủ lạnh rồi. Tiếp đường về nhà thì mình cũng đặt thêm một cái bẫy thỏ, kiếm thêm tí thịt. Tiếp đó mình lên đường đi kiếm đồ ăn. Khá là may mắn khi mình lại tìm được thêm một cái hồ ếch nữa. Ở đây còn rất là nhiều quả mọng. Mình đút hết để mang về nhà. Ngày thứ 18, nhờ hôm qua đi săn hôm nay mình đã được ăn thịt. Nhà còn có thêm cái tủ lạnh nữa. Chưa bao giờ mình cảm thấy cuộc sống của mình nó lên đời như bây giờ. Còn về khu ruộng nhờ được sửa được lỗi ba lô, mình đã lấy được 21 hạt giống. Mấy ngày nữa kiểu gì cũng có rau ăn. Không chỉ thế, ngày hôm nay mình còn bắt được thêm 2 con thỏ. Nhà có trứng rồi, cầm về nấu há cảo làm móc pinh. Ngày thứ 19, mình nấu thêm một chút đồ ăn để ở nhà. Hôm nay trường gaming lại kéo mình đi trả đùa hội Spider-Man tiếp. Đéo hiểu kiểu gì biết thua rồi vẫn đi đánh với Hải. Và kết quả thì mọi người biết rồi đấy. 2 đánh 30 thì thắng tới đéo nào được. Và trường gaming lại bị hội người nhện lùa cho như lùa vịt. Cũng may là chạy nhanh còn đúng 16 máu. Ngày thứ 20 để chuẩn bị lương thực cho mùa đông, mình đã quyết định biến đôn xếp thành Stardew Valley. Mình chế cái cần câu to, cái cần câu này dùng để câu cá ở biển và sông. Và cái cần câu này nó rất là thần kỳ. Kéo được có đúng một phát, xong thằng nhân vật của mình đứng im một chỗ không có tác dụng. Và mình đứng câu cá nguyên một ngày, xong đến cái dây rách mình cũng không câu được. Thôi thì đến mùa đông anh em mình ăn gió ăn sương, súng bên súng, đầu gác bên đầu, sống qua ngày vậy. Mình cũng làm thêm luôn một cái tủ lạnh nữa để cho đủ bộ. Ngày 21 mùa đông đã đến, mình qua khu vườn xem có gì bỏ bụng hay không.
Khá là may là có 3-4 cây rau vừa chín, mình mang về nhà nấu luôn. Đồ ăn ở nhà cũng còn khá khá, chắc là đủ để hai anh em mình sống khoảng 3 ngày nữa. Mùa đông thời tiết rất là lạnh nên có thể khai thác được băng. Băng có thể dùng để thay cho rau. Một thịt quái 3 băng sẽ được 1 thịt viên. Nhưng mà có băng rồi thì thịt ở đâu? Thì là ở đây nha mọi người. Có quá nhiều thịt 4 chân biết đi, nhưng mà anh em mình lại không lấy được một chút nào cả, chỉ đành ngậm ngùi chạy về. Đã thế trên đường về còn bị một đàn chó dại gì nữa cơ. Mùa đông có thêm cả chó băng nữa. Bị con này đánh trúng thì sẽ bị đóng băng nha mọi người, khó chịu phết. Bắt khỏi những cục thịt biết đi, mình quay về nhà ăn tạm với miếng cà chua và đã hồi được hơn nửa cây máu. Sau đó mình chui vào lều để đi ngủ. Ngủ trong lều sẽ bị giảm độ đói, nhưng mà đổi lại mình sẽ được hồi máu và hồi não. Ngày thứ 22 và 23, mình tiếp tục đi mở map để tìm bò và kiếm thêm tài nguyên. Không hiểu sao nhân phẩm của hai anh em mình nó kiểu gì mà đến tận mùa đông rồi mà cũng không tìm nổi một con bò. Chả hiểu một con đấy ăn gì mà trốn kỹ thế không biết. Mà tầm này đang là mùa đông nên kiếm rau cũng rất là khó. Cũng may là mình lụm được khá là nhiều xương rồng. Nhặt cái cây này có giáp gỗ thì chỉ mất 1,2 máu thôi nha mọi người. Xương rồng nướng lên ăn sẽ hồi được tận 12 não. Hoặc cũng có thể dùng xương rồng để thay rau nấu ăn cũng rất là ngon. Mình cũng ghé qua chỗ bẫy thỏ và đã bắt được tận 2 con thỏ sống. 2 con là đủ làm đồ giữ ấm rồi, cũng khá là hiệu quả. Tạm thời nhà nghèo có cái này cùng với đá giữ nhiệt là tạm ổn. Chắc là cũng đã đủ để sống qua mùa đông. Ngày thứ 24 đến ngày thứ 26, mình và trường TGX quyết định lên đường đi khám phá vùng đầm lầy với hy vọng là có thể băng qua đây sẽ tìm được bò. Nhưng mà cuối cùng thứ chào đón anh em mình là một đống xúc tu hentai và mấy con người cá mắt lác. Mình cũng tranh thủ lút một ít cây sậy để về làm giấy. Tiện đang ở đây anh em mình cũng farm thêm một ít nhện. Và khi mà đêm buông xuống cũng là lúc người đồng đội của mình đi đời. Hung thủ là xúc tu hentai đầy gai. Cũng may là mình đã có chuẩn bị đầy đủ đồ nên đã có thể hồi sinh được trường TGX. Nhưng mà mình vừa hồi sinh trường TGX xong thì trường TGX lại chết. Ông ấy chết nhanh như tụt quần. Mình thậm chí còn chưa kịp cover thì trường gaming đã đăng xuất. What the hell is even that? Mình đành phải đợi đến ngày hôm sau thì mới có thể cứu được trường TGX. Vừa cứu trường TGX xong thì chưa được 30 giây, người đồng đội của mình lại chết. Lần này còn nhanh hơn cả lần trước. Mình vừa mới tắt cái bản đồ xong thì trường gaming đã đăng xuất. Giải quyết xong cái xúc tu, anh em mình quyết định về nhà trồng rau nuôi cá, mặc kệ cuộc sống khốn khổ ngoài kia, chứ tầm này ra ngoài kiểu gì cũng đi đời. Mãi đến ngày thứ 27, cuối cùng anh em mình cũng đã tìm được bò. Và cái đàn bò này nó ở ngay bên trên chỗ anh em mình spawn được 10 cây. Thế mà từ nãy đến giờ hai thằng toàn chạy xuống dưới. Sau đó mình dành nguyên 2 ngày ở đây để thu hoạch tài nguyên. Ở cánh đồng có rất là nhiều cỏ khô, đúng lúc nhà đang hết. Còn về lông bò thì phải đợi chúng nó ngủ thì mình mới cắt được. Chén hết chỗ nông này thì mình cũng thu hoạch được gần 2 stack lông bò. 2 ngày ở đây mình cũng lút được khá là nhiều phân bò, mình cầm về hết để bón cây. Tính ra mấy cái cây này mình trồng từ mùa thu đến giờ, chúng nó toàn trong trạng thái cây khô đến tận bây giờ thì mới được sống. Ở gần nhà còn có một tổ chim cánh cụt luôn cơ, trông cũng hay phết. Mấy nữa đợi trời tối, rình và trộm trứng của chúng nó mang về nấu há cảo là đẹp. Mọi thứ đang diễn ra vô cùng tốt đẹp, mình thậm chí còn làm được cả đồ mùa đông xịn sò hơn. Và nếu cứ như thế này thì chắc chắn anh em mình sẽ sống qua được mùa đông. Nhưng mà game thì nó bảo đéo. Đúng đêm 30, con boss mùa đầu tiên đã ghé thăm và mọi người biết rồi đấy. Bây giờ anh em mình toàn chạy lung ta lung tung, đến đồ ăn còn thiếu thì lấy cái gì mà đánh boss. Và khi mặt trời lên núi, cũng là lúc người đồng đội của mình, trường gaming lên đường. Con boss gõ đúng một cái, trường TGX cúp luôn, bỏ lại mình một mình rớt côi solo với con boss. Ban đầu mình đánh cũng khá là mượt, kéo máu của nó về còn 1/3, nhưng mà do lần đầu chơi đôn xếp nên mình không quen hitbox của con boss. Và chỉ đúng 5 phút sau, mình bị con boss ngồi lên đầu. Nó đánh cho mình còn đúng 1 máu. Và không có một phép màu nào xảy ra cả. Mình đã đi đời bởi một phát cắn của con hồn ma. Và đó là hành trình sinh tồn 30 ngày lần đầu gặp mùi hành của hai anh em mình. Vẫn chưa chịu thua từ lần chơi vừa nãy, anh em mình quyết định chuyển sinh làm lại cuộc đời. Và nếu mọi người nghĩ rằng anh em mình có thể trả thù được cuộc đời thì hãy để lại một like và một subscribe cho anh em mình nhé. Trong lần chơi thứ hai thì mình chơi nhân vật Quốc Gang, một dân gamer. Nhân vật này có 3 chế độ, bao gồm gầy, vừa và cơ bắp. Ở chế độ cơ bắp Pro Max, một chém có thể lên đến 150 đam, dùng để đánh boss siêu mượt. Và quan trọng nhất là ông chú này có cái râu giống mình. Còn trường TGX thì vẫn chơi nhân vật Quốc đi. Mà theo những cốt truyện của game thì Quốc đi và Quốc Gang là một cặp bạn thân, trông cũng trùng hợp phết đấy chứ. Rút kinh nghiệm từ lần chơi lần trước, trong lần sinh tồn thứ hai, ngay sau khi vừa vào game, mình cùng với trường TGX đã chia nhau ra để đi kiếm tài nguyên. Đầu game là khoảng thời gian rất là an toàn để kiếm thêm tài nguyên, lút càng nhiều đồ càng tốt, sau có cần thì cũng đỡ phải đi lút. Đầu game thì mình thường nhặt hoa trước để làm vòng hoa, đeo vòng hoa giúp hồi não vào buổi sáng rất là hữu dụng. Tiếp đó là khai thác thêm gỗ. Gỗ chắc chắn là không thể thiếu được rồi. Vừa dùng để làm lửa, vừa dùng để chế đồ. Trong lúc đi khai thác gỗ, mình còn lút được một cái xác khô. Mấy cái xác này sẽ xuất hiện ngẫu nhiên ở trên bản đồ, mà nó cũng cho vật phẩm ngẫu nhiên. Ở đây mình lút được thêm gỗ và một cái cây rìu trông cũng khá là ngon. Tiếp đó mình lại tiếp tục đi chặt thêm cây, cứ kiếm tầm 2 đến 3 xác gỗ là đẹp, thừa dùng luôn.
Có gỗ rồi thì mình qua khai thác đá. Nhân vật quốc gang của mình có một điểm rất là hay là khai thác đá cực kỳ nhanh. Mỗi một lần dùng sức thì mình sẽ được điểm cơ bắp và ở chế độ cơ bắp Pro Max. Mình không chỉ được tăng đam mà còn khai thác tài nguyên nhanh hơn, nhất là khi đập đá. Mỗi một cục đá thì mình chỉ cần 3 gõ là xong, thậm chí còn có kỹ năng gõ đá bằng một phát. Nhân vật này đúng sinh ra chỉ để đi đập đá và khai thác tài nguyên khoáng sản. Ngày thứ tư, mình hội ngộ với trường TGX để chuẩn bị đi tìm chỗ xây căn cứ. 3 ngày không gặp mà trường TGX giờ trông khác xưa quá. Còn đâu người đồng đội 3 ngày đi đời một lần, 5 ngày đi đời 3 lần của mình. Thậm chí trường TGX còn săn được cả một con voi, cầm hơn 10 cục thịt. Có cái vòi voi rồi thì tầm này mùa đông chắc chắn là không sợ bị lạnh nữa rồi. Tiếp đó mình cùng với trường TGX lên đường đi tìm chỗ xây căn cứ. Tiện đường đi tìm chỗ xây căn cứ thì mình cũng tranh thủ kiếm tí rau, tí bún, tí về nấu ăn. Đến gần chiều thì anh em mình cũng đã tìm được chỗ để xây căn cứ. Khu vực này khá là đẹp, xung quanh là sông. Bên kia sông là khu vực hoang mạc và có bò sống ở bên đấy. Điểm trừ duy nhất của khu vực này là có cái hồ ếch ở hơi xa. Mai mốt nếu mà còn đi lấy nước để tưới cây thì cũng hơi cực. Việc đầu tiên mỗi khi xây căn cứ là phải chế một cái nồi nấu ăn. Có thực thì mới vực được đạo nên mình làm luôn 2 cái cho chắc, một cái làm không kịp đồ ăn cho 2 đứa. Xong việc bếp núc thì mình qua trồng cây. Trồng phải thẳng hàng thẳng nối thế này thì trông nó mới đỡ bị khó chịu. Khởi đầu với căn cứ thế này là quá đẹp rồi. Ngày thứ 5 trường TGX chế được 2 cái tủ lạnh. Cái này là nhờ lúc nãy anh em mình đi pha con bóng đèn nên đã nhận được 3 cái bánh răng. Và mọi người nhìn nè, đéo hiểu sao để cái tủ lạnh thế này được, trông khó chịu cực kỳ. Trường gaming chắc phải 10 điểm thợ xây. Mình trồng nốt mấy cái cây ở trên người. Sau đó hai anh em mình bắc cầu qua bên kia. Có cái bè này đi cũng tiện phết, đỡ phải đi đường vòng. Nhưng mà hơi đần ở chỗ là trường gaming lại chế cái bè bằng rơm. Để bằng rơm thì nó sẽ bị giảm độ bền theo thời gian. Còn bè bằng gỗ thì dùng đủ vĩnh viễn. Mấy nữa đợi nó hỏng thì anh em mình sẽ đổi sang dùng bè gỗ. Mình cũng định qua bên kia nhưng mà nghĩ lại là ở nhà còn đống đồ chưa dọn xong nên cũng đành thôi. Mình cầm xẻng đi hót hết đống cây củi và cây cỏ khô ở trong nhà. Nhà gần trồng bò nên chắc chắn không thiếu phân bò để trồng cây. Ở bên dưới thì mình trồng rừng rồi nên bên trên mình sẽ trồng cây que và cây cỏ khô. Từ một khu đất nhỏ ở bên cạnh thì mình sẽ trồng cây dâu rừng. Mai chắc là mình sẽ lên đường đi đào cây dâu rừng về trồng. Ngày thứ 6 mình dọn qua khu căn cứ một chút. Có mấy gốc cây trường TGX chặt đi không hốt, nhìn cực kỳ ngứa mắt. Hót đống này tính ra cũng được hơn 10 gỗ. Sau đó mình cầm xẻng đi hót thêm cây dâu rừng, cây que và cây cỏ khô. Cứ cầm khoảng 20-30 cây về nhà trồng là đẹp. Trồng càng nhiều càng tốt, mai mốt đỡ phải đi xa để đi kiếm thêm tài nguyên. Lúc đấy thu hoạch luôn ở nhà luôn cũng được, tiết kiệm rất là nhiều thời gian. Khi trời tối mình cũng bon về nhà và mình đã lút được thêm 2 trái đèn. Đây là trái đèn rơi ra từ con quái vật phát sáng dưới nước. Bọn này thỉnh thoảng ngáo ngáo hay chạy lên bờ, chắc là chạy lên bờ chế con gà bị nó gõ chết. Cầm trái đèn này về chế đèn cũng cực kỳ hữu dụng. Ngày thứ 7 mình với trường TGX lại tìm thêm được một con voi nữa. Đúng lúc đang thiếu một cái vòi để làm 2 cái áo. Bình thường để đánh được con voi thì mọi người phải nùa nó vào góc, nhưng mà hai anh em mình chơi 2 người nên là đánh cực kỳ dễ. Hai thằng cứ mỗi thằng một góc xong đứng im đánh là xong. Lúc đánh con voi mình còn đang ở chế độ tiết kiệm pin nên đánh rất là yếu. Cũng may là anh em mình có 2 người, thêm búp sức mạnh tình bạn nữa thì con voi bây giờ đúng là con muỗi. Giờ thì mình đã có đủ đồ để chuẩn bị cho mùa đông. Đánh xong con voi anh em mình lên đường trở về nhà. Thì ối rồi ôi, cái bè rơm nó đã bể từ lúc nào rồi. Thế là thôi, anh em mình đã phải đi đường vòng. Mình về đến nhà thì cũng đã gần tối. Tranh thủ rút thời gian trước khi hết ngày, mình trồng hết đống cây mà mình mới hót về. Trồng xong thì chắc chắn phải bón phân cho mấy cái cây này rồi. Nhờ lúc đã đi qua đảo bò nên mình đã lút được cực kỳ nhiều phân. Ngày thứ 8 mình không có đi đâu cả, mình chỉ ở nhà chặt cây farm gỗ. Và mình phải công nhận là farm gỗ bằng hạt phong nó cực kỳ lâu. Đã thế chặt cây xong hạt rơi ra nó cũng ít. Chắc phải kiếm hạt thông về trồng thay thôi. Chứ trồng cây phong như thế này thì mình cảm thấy nó không hiệu quả. Ngày thứ 9 mình chạy lung ta lung tung để đi mở map, rút kinh nghiệm từ lần chơi trước. Trước thì toàn để đến mùa đông thì mình mới chịu đi mở map. Bây giờ thì phải mở càng sớm càng tốt để lấy lợi thế. Thậm chí mình còn hên đến mức mà mình tìm thêm được cả một con voi nữa. Nhưng mà tầm này thì đã có đủ đồ làm áo mùa đông rồi nên mình sẽ tạm thời tha cho nó. Mấy nữa tao mà đói thì chắc chắn tao đã tìm mày tiết. Trước khi màn đêm buông xuống thì mình cũng hót thêm mấy cái cây dâu dại nữa để về nhà trồng. Ở nhà thì mình thấy hơi lẻ tẻ thêm mấy cây nữa cho nó chẵn. Ngày 10 đến ngày 15 từ hôm qua đi phượt nên phần lớn bản đồ của mình đã được mở rộng ở phía bên tay trái. Còn người đồng đội của mình trường TGX thì đang lang thang mở map ở phía bên tay phải. Chắc phải sáng mai mới về. Mình cũng ở nhà không có gì làm nên mình đã quyết định biến đôn xếp thành Stardew Valley. Ở nhà trồng rau nuôi cá. Đang trồng rau mình còn bị cái cây dại cắn cơ. Và đây chính là thủ phạm tạo ra mấy cành cây gai nha mọi người. Đào bỏ nó là được. Chăm vườn không kỹ thì sẽ có tỷ lệ mọc ra cái cây này. Dọn xong mình cũng thu hoạch luôn một ít rau ở trong vườn. Hôm nay thu hoạch cũng được khá khá, đặc biệt là khoai tây. Khoai tây trong này cũng hài phết, nó mọc lên trời chứ không mọc dưới đất. Mình cũng cầm hết khoai tây về nhà nấu. Ăn 3 miếng là hồi được gần đầy cây luôn, quá ngon. Ăn cơm xong rồi thì mình qua đào bò để hót cứt. Đống phân ở nhà thì mình đã dùng để bón cây hết mất rồi. Lang thang suốt mấy ngày thì cuối cùng mình đã nhận được một điểm kỹ năng. Nhân vật của mình chỉ tập trung vào 2 cột kỹ năng này là được. Cộng mắc 2 cột này là đi đánh boss cực khỏe. Đồng cỏ ở sau nhà sau gần đấy ngày thì hôm nay mình cũng đã có thể thu hoạch được.
Nung hết đống này mình cũng được hơn một stack cỏ khô. Tiện đang ở nhà thì mình cũng làm luôn một món mới. Cần 2 hạt phong và 2 dâu rừng sẽ làm được một món là hoa quả sấy dùng để hồi máu cực kỳ ngon. Hồi được tận 30 máu mà để cũng được lâu, 13 ngày. Đầu game chưa có trứng làm há cảo thì dùng loại này thay cũng rất là ổn, nguyên liệu cũng rất dễ kiếm. Đêm ngày thứ 11 là đêm trăng tròn. Mình không cần phải đốt lửa, mình qua nút đốt đống cỏ khô ở nhà và khi màn đêm buông xuống, trăng lên đèn thì anh lên đồ. Người đồng đội của mình trưởng gaming đã cosplay trở thành một boy phố. Nhìn cái tốc độ này chắc phải đóng khoảng 90-100. Lý do tại sao mà trường gaming lại di chuyển nhanh như vậy là nhờ kỹ năng biến hình của nhân vật Woody nha mọi người. Hình như là biến thành một trong 3 con hươu, ngỗng và rái cá. Trong trường hợp này chắc là biến thành con ngỗng. Và để hỗ trợ người đồng đội của mình đi tìm cây sậy để làm lồng chim, mình cũng nhấc mông đi mở map để tìm vùng đầm lầy. Lúc này trường gaming đã phi tận đến góc trên. Mình chỉ di chuyển xuống với bên dưới để khám phá và mình đã tìm thấy một cái ổ chó. Chắc là chút nữa mình sẽ quay lại đây để phá cái tổ này. Đi sâu thêm một chút nữa mình đã tìm thấy cái bệ hồi sinh. Lúc chết nhập hồn vào đây thì sẽ có thêm một mạng. Đến chiều mình quay về thì mình đã đi qua chỗ ở của con boss chuồn chuồn. Cứ có mấy cái hồ lava này là chỗ ở của nó nha mọi người. Mai mốt biết qua lâu đánh boss ở đấy. Còn về trường TGX thì đã chạy thẳng xuống phía bên dưới. Trông khác thì tay đua F1 không. Mong là tí nữa không chết. Và mình vừa mới nói xong thì người đồng đội của mình nhanh 1 giây, chậm cả đời. Đúng 5 phút sau trường gaming đã đi đời. Mà trên người của mình lại không đem theo đồ hồi sinh. Mình đành phải quay về nhà. Về đến nhà mình lục tung kho đồ vẫn không tìm nổi một cái hạch nhện. Thôi quả này chắc phải đi gặp hội người nhện để đàm phán một chút rồi. Trước mắt thì mình sẽ làm tạm cái giáp gỗ cùng với cái mũ gỗ của trường TGX đưa cho. Tranh thủ trước khi mặt trời lên núi thì mình cũng tập gym một chút để lên điểm cơ bắp. Cơ bắp phải ở dạng Pro Max thì đi đánh nhau mới an toàn. Mặt trời lên núi mình lên đồ, đúng 8 giờ 30 phút mình đã có mặt tại tổ nhện level 2. Tầm này thì mỗi con nhện mình cho đúng một gõ là đi đời. Mọi người hãy nhìn cái khoảng khắc này xem. Mỗi con mình cho đúng một gõ là cúc. Thậm chí mình còn solo với cả đàn nhện cũng rất là dễ. Mới nữa mà mắc kỹ năng nhân vật mình còn khỏe hơn nữa cơ. Đánh hết bọn nhện này thì mình cũng đã lụm được một cái hạch nhện và hồi sinh được trường TGX. Giờ thì mình sẽ hộ tống người đồng đội của mình trở về nhà. Trên đường về nhà mình cũng khai thác thêm một ít băng để về nấu thay rau. Thời tiết mùa thu đúng là đỉnh, cái gì cũng có, hoa quả, mưa, băng, cái gì cũng dễ kiếm. Mình vừa về đến nhà thì lại nói đâu ra bầy chó dí tận mông. Nhưng mà ôi bạn ơi, tôi đang ở chế độ Pro Max, bạn ăn chân đéo là được tôi. Mỗi con mình cho đúng 2 gõ là cúc. Thì thế là tối nay lại có thịt chó để ăn rồi. Đi du lịch mất mấy ngày, đống thịt mình cầm theo cũng đã sắp hỏng. Mình đem đi nấu hết thịt viên, phần lớn thời gian còn lại mình chỉ cầm rìu đi chặt cây. Mình sẽ đốn hết đống cây này để chuyển sang trồng cây thông. Trồng cây phong mình cảm thấy hơi thọt. Mà tính ra cũng hài, nhân vật Woody của trường TGX là con chuyên đi chặt cây. Mà ông đấy không chặt để thằng cu người cơ bắp nên mình đi chặt máy ảo. Chặt cây nguyên buổi sáng mình đã thu được hơn 2 sack gỗ một chút. Vì hết hạt thông mất rồi nên mình đã dừng việc chặt cây. Đống hạt phong thu được, mình đem đi nấu hết trái cây khô, bỏ tủ lạnh ăn dần, bao giờ đánh boss chắc chắn sẽ cần. Ngày thứ 16 đến ngày thứ 17, suốt mấy ngày buôn ba ở bên ngoài, mình đã nâng được 3 điểm kỹ năng ở cột 1. Cần 6 điểm nữa là mình sẽ mắc sức mạnh của nhân vật quốc gang. Nhiệm vụ ngày hôm nay là phải xây máy farm thịt heo. Cái máy này là một cái máy farm rất là dễ xây, nguyên liệu cũng rất dễ kiếm. Nhưng mà mình đã mắc một sai lầm khúc đầu là khi xây máy farm này mình đã sử dụng tường cỏ. Đáng lẽ ra mình phải sử dụng tường đá. Xây bằng tường cỏ rất là dễ hỏng. Đã thế khi nâng cấp và tu sửa cũng rất là mệt. Xây xong chỗ để đồ ăn, giờ thì mình sẽ xây nhà lợn ở xung quanh. Có 2 cách để có thể farm được thịt từ lũ heo. Cách 1 là đợi trăng tròn để mấy con heo biến hình. Còn cách thứ 2 là cho tụi nó ăn thịt quái. Cứ 4 thịt quái thì con heo nó sẽ biến hình. Đúng kiểu dùng 4 thịt quái để đổi 2 thịt lớn. Ngày thứ 18 mình khai thác thêm vàng vì ở nhà đã hết mất rồi. Mình cũng cần thêm cả than nữa, tại vì ở nhà cũng đã hết. Cách nhanh nhất để kiếm được than là đi đốt rừng. Trong thời gian đợi cây thái thành tro, mình tranh thủ đốt thêm mấy quặng vàng xung quanh. Tính ra cũng được 2 quặng vàng spa ở ngay gần đây, đúng là may mắn. Núp xong hết đống vàng thì cây cũng đã cháy xong, mình quay sang thu hoạch than. Tốn hết đống cây cháy này mình thu được 26 than. Tạm thời tầm này đã quá đủ dùng rồi. Thời gian còn lại trong ngày mình qua mỏ vàng ở phía bên dưới và khai thác cho đến tận sáng. Ngày thứ 19 trước khi về nhà mình đập luôn cái ổ chó ở gần đây. Để nó ở đây mấy ngày nữa nó sinh ra mấy con chó thì mệt. Đập cái tổ này mình lút được mấy cái răng, cầm về làm được khá nhiều đồ ngon. Tiện đường về nhà mình cũng ghé qua cái hồ ếch gần đó để lấy nước về tưới cây. Nhà xa hồ ếch nên nó khổ thế đấy. Lấy xong bình nước mình còn được tặng thêm tận 2 cái đùi gà. Quá ngon luôn, mang về nấu đùi gà hầm ăn siêu bổ. Về đến nhà mình chưa kịp đưa bình tưới nước cho trường TGX thì cái khung cảnh quen thuộc lại xuất hiện. Người đồng đội của mình đã bị hội xúc tu có gai gang bang, trông nó có khổ không? Vì thế này thì cứ hót cái cây này là xong nha mọi người. Tiếp đó mình qua nhà bếp để nấu hết trái cây rừng thành trái cây sấy, phải chuẩn bị thật kỹ. Mấy nữa mà đi đánh boss thì còn có đồ đấm lại chúng nó. Chứ như lần 1 anh em mình toàn bị chúng nó ỉa lên đầu. Mình cũng xây thêm luôn một cái chuồng heo nữa, tổng bây giờ là 4 chuồng heo. Cái này farm cũng được khá thịt rồi. Xong việc thì mình quay trở nhà và tiếp tục nấu trái cây sấy.
Ngày thứ 20, ngày cuối cùng của mùa thu, mình làm một cái giá phơi thịt. Cái giá này sẽ giúp cho mình tạo ra thịt khô. Và bằng một cách thần kỳ nào đấy, mình đã cầm cục thịt quái mình mang đi phơi, vì mình nghĩ nó sẽ giúp cho mình tạo ra thịt hồi máu và não như thịt thường. Sau đó mình cầm 2 thịt đùi, một thịt bất kỳ và một rau đem đi nấu. Đây chính là công thức nấu thịt cà hầm. Ăn siêu bổ luôn, hồi tận 20 máu, tăng tận 70 năm thực. Nấu xong ăn luôn còn được hồi tận 40 nhiệt độ. Vì ở nhà thừa nhiều thịt quái vật nên mình đã quyết định cầm một ít đi đổi thịt lợn. Và đổi bằng cách nào? Thì đó là một cách cực kỳ đơn giản. Mình sẽ cho con lợn này ăn 4 thịt quái và tụi nó sẽ biến hình. Biến hình xong chúng nó còn đâm thẳng vào đống đồ ăn cơ, đánh cực kỳ dễ. Con đầu tiên mình lút được 2 thịt và 1 đuôi. Tiếp đó là đến con thứ hai, cho 4 thịt quái và chúng nó sẽ biến hình. Giờ thì bem nó thôi. Đánh trong con này mình lại nhận được thêm 2 thịt và 1 đuôi, khá là ngon. Mai mốt mà thừa thịt quái thì cứ dùng cách này là ổn. Vừa farm được thịt và đuôi của con heo, đỡ phải đợi đến trăng tròn. Chiều tối quay về nhà thì nói lâu ra ông thần rừng. Ông này xuất hiện khi rừng bị chặt quá đà nha mọi người. Chắc là trường TX chặt cây nhiều quá xong không trồng lại. Trước khi đánh con thần rừng thì mình cũng phải ghi một chút để lên điểm cơ bắp. Đến tối thì mình cũng đã đạt được ngưỡng sức mạnh Pro Max. Đánh con thần rừng này mà có 2 người thì đánh cực kỳ dễ luôn. Cứ đứng im đánh thôi cũng được. Con boss sẽ bị loạn target từ mình nhảy sang trường TX và ngược lại. Đánh xong con thần rừng mình thu được mấy khúc gỗ sống. Cái này dùng để làm được rất là nhiều đồ ngon, nhất là đồ ma thuật, trong đó có một cái kiếm rất là mạnh. Ngày thứ 21 đến ngày thứ 25, 5 ngày đầu tiên của mùa đông của mình diễn ra rất là nhẹ nhàng. Cũng một phần là do mùa thu anh em mình chăm chỉ kiếm đồ, giờ lương thực, đồ dùng gần như là không thiếu mỗi cái quần áo mùa đông. Tạm thời cứ làm 2 viên đá nhiệt trước đã. Mùa đông dùng cái này cũng rất là hữu dụng. Mà nguyên liệu thì cũng là dễ kiếm. Sau đó mình dọn hết đống cây của trường gaming. Mọi người nhìn cái đống cây này có khó chịu không? Báo sao bị thần rừng gõ là đúng rồi, không oan tí nào cả. Và để chuẩn bị đồ cho mùa đông thì mình cần phải có lông bò. Nhưng mà xui quá, đúng hôm mình đi cạo lông bò thì đúng dịp đàn bò nó đến tháng. Trong game thỉnh thoảng thì mấy con bò này nó sẽ bị đít đỏ. Và mấy ngày như thế này mình đến gần tụi nó thì tụi nó sẽ dí mình chạy thụt quần. Xém một tí nông thôi mà chúng nó dí mình nguyên đêm luôn. Lấy được ít lông bò rồi nhưng mà mình lại thiếu mất tơ nhện. Mọi người nhớ 2 cái vòi mà mình lút được mấy ngày trước không? Dùng để làm áo mùa đông rất là ấm. Công thức thì lại cần phải có tơ nhện mới làm được. Nhưng mà ở nhà mình lại hết sạch tơ nhện. Đéo hiểu sao đen cái mức đúng lúc cần thì nó lại không có. Không có cách nào khác, mình với trường TGX lại phải lên đồ đi gặp hội người nhện. Nhưng mà lần này anh em mình đã khác xưa rồi, trang bị đến tận răng, thêm cả nội tại của quốc gang. Giờ mỗi con nhện mình cho đúng một gõ, chúng nó gặp mình không khác gì gặp bố. Thậm chí mình còn khỏi đến mức còn gần như có thể solo 1-1 với con nhện chúa. Đánh nó cần chết thì mình đã hỏng mất giáp, đen thế là cùng. Chạy đi làm cái mới thì đánh xong con boss thì cũng đã đến gần chiều. Đánh xong con này mình lút được một cái tổ nhện, dùng để trồng tổ nhện rất là hữu dụng. Mang về trồng gần nhà, thỉnh thoảng qua farm nhện là đẹp. Nhưng mà mình vừa mới lên kế hoạch xong thì trường gaming lại đặt luôn xuống đất. Đã thế ông đấy còn đập luôn cái tổ mới cay. Thế là thôi, bao nhiêu công sức chất xám của mình quẳng hết xuống sông. Thôi thì đằng nào cũng mất rồi, anh em mình tiện đường về nhà, tạt qua làm tí thịt bò, tối về còn nấu. Đánh con này cũng khá là dễ, cứ dụ nó ra một góc, sau đó 2 thằng gang bang là xong. Tính ra nhà gần đàn bò cũng tiện phết, cứ hết thịt qua đây farm kiểu gì cũng có. Về đến nhà thì mình cũng làm luôn cái áo ấm, một cái vòi voi và 8 cái tơ nhện. Mặc cái áo này vào thì đúng là mùa đông không lạnh. Còn áo của trường TGX đâu thì trường TGX mình đồng ra kim cương nên không cần áo nhé mọi người. Mình cũng làm thêm một cái giá treo thịt nữa, tổng cộng là 2 cái, một cái thì mình cảm giác làm hơi lâu. Đi vắng có 5 ngày mà cái máy farm lợn của mình nó đã thành cái đống phế liệu luôn rồi. Đây chính là cái giá phải trả khi dùng tường rơm đó nha mọi người. Thế là mình đã mất tận 2 ngày, ngày 25 và ngày 26 để sửa chữa và nâng cấp máy farm lợn. Mình sẽ chuyển hết tường thành thành tường đá và thêm một cái cửa. Mai mốt nếu có vấn đề gì mở cửa thay đồ ăn cho dễ. Mà tường đá cũng rất dễ sửa và nâng cấp, độ bền cũng hơn tường rơm. Ngày thứ 27 mình cầm hết thịt quái qua đổi trứng. Một thịt bất kỳ đổi với con chim là được một trứng. Trứng dùng để nấu há cảo, hồi máu siêu ngon. Một há cảo để hồi tận được 40 máu mà lại dễ nấu. Cứ một thịt, một trứng, một rau và một đồ bất kỳ thì là chắc chắn ra được há cảo. Đi đánh boss mà cầm theo há cảo thì không khác gì cầm theo bình thuốc hồi máu. Vừa hồi độ đói, vừa hồi máu. Nói chung là rất là hữu ích. Trong việc bếp núc ở nhà, mình lên đường đi khám phá tiếp. Và mình đã gặp được con hải mã đi cùng với con của nó. Đây là một con quái vật đặc biệt vào mùa đông. Đánh nó sẽ rớt ra cực nhiều đồ ngon. Nhất là cái mũ với cái răng. Mũ của nó vừa để giữ ấm vừa để tăng não. Còn cái răng của nó thì sử dụng để làm chạy bộ. Và với game đồng đội như thế này thì úp sọt chính là thế mạnh của anh em mình. 2 đánh 1 không chột cũng què. Hai anh em mình đùa nó đến tận chiều thì mới giết được nó. Nhưng mà khổ lỗi là nhân phẩm của trường TGX đen như chó. Đánh không rớt ra được một cái gì, đến cái răng cũng không có, mũ cũng không có luôn. Đúng cái phi tiêu, thôi thì cũng đành ngậm ngùi cầm đi về vậy. Ngày 28 mình làm thêm một cái nồi nữa, tổng cộng là 3 cái. 2 cái hiện giờ sản xuất không kịp cho 2 thằng ăn. Tiếp đó mình đi khai thác thêm đá về nấu ăn. Mùa đông thì chắc chắn không thể thiếu đá được rồi, đi đâu cũng có. Tiện đường thì mình cũng đi qua vùng sa mạc, nút một ít xương rồng về ăn để hồi não. May là đem theo cái áo giáp, nhặt cũng bớt đau.
Đến tối mình về đến nhà và đứng im nhìn trường TGX chơi Stardew Valley trong Don't Save cho đến hết ngày. Ngày thứ 29 mình chế thuốc hồi máu từ đống hạch nhện rút được từ hôm trước. Tiếp đó là làm thêm há cảo, bởi vì ngày hôm nay kẻ thù truyền kiếp của anh em mình sẽ ghé thăm. Lần này chắc chắn anh em mình sẽ móc được mắt của nó. Bận bịu nguyên một ngày chuẩn bị, đang định rời căn cứ xuống phía bên dưới để đánh boss thì ối rồi ôi, thằng chó này nó xuất hiện từ bao giờ ở nhà mình rồi. Bình thường toàn đến tối muộn thì nó mới tới. Gặp ngay phải thằng sống vội, đen đến hết là cùng. Cũng may là anh em mình kịp kéo nó xuống bên dưới nên đã tránh được bớt thiệt hại. Xuống khu đấu trường mà anh em mình chuẩn bị thì trời đã tối. Mình đốt 2 đống lửa ở đây là xong. Và mọi người biết rồi đấy, nhân vật của mình mà không gamer để chuyển chế độ Pro Max thì nó siêu yếu. Nên không còn cách nào khác, mình đành phải đứng im tập game, nặng lẽ cổ vũ người đồng đội của mình Trường Gaming bị con boss lùa cho như lùa vịt. Cố lên người đồng đội của tôi sẽ cổ vũ anh bằng sức mạnh tình bạn. Đợi tôi hồi tưởng về quá khứ xong tôi sẽ cứu anh. Và chỉ đúng 10 giây sau đó, khi mình đã đủ điểm cơ bắp, mình cầm cục thịt gõ con boss đúng 10 phát là nó đã đi đời. Và anh em mình đã trả được mỗi thù truyền kiếp với con hươu đặc cầu này. Đánh bại con boss này mình lút được gần 10 cục thịt, một công thức tượng và một con mắt của nó. Con mắt của nó dùng để làm mũ che mưa cực kỳ hữu dụng, nhất là vào mùa xuân. Còn Trường Gaming thì định ăn luôn con mắt máy ảo cơ. May mà mình lấy lại kịp. Những ngày tháng cuối cùng của mùa đông bút giá, tưởng chừng như sau khi đã trả thù thành công, cuộc sống của anh em mình sẽ diễn ra vô cùng êm đẹp. Don't Save giờ sẽ hóa Stardew Valley. Nhưng mà con game này thì nó bảo có cái quần đùi tao cho. Tỉnh ngủ đi em, không ai cứu được em đâu. Mở đầu cho chuỗi ngày bất ổn của mình là một bầy chó dại dí mình chạy tụt quần từ chiều đến tối. Cũng tại vì mình đang ở chế độ tiết kiệm pin nên mình siêu yếu, không thể đánh được chúng nó. Cũng may là Trường TGX kịp về nhà cứu nguy cho mình, không chắc cũng cúc. Qua kiếp nạn chó dại, mình cứ tưởng giờ Don't Save sẽ lại hóa Stardew Valley. Bởi vì mọi người hãy nhìn cái vườn rau này đi, khoai tây nó mọc to bằng người của mình luôn rồi. Nhưng mà chưa kịp tận hưởng thành quả thăm ngàn thì Trường TGX lại rủ mình xuống hang. Mà thay vì đi tìm trái đèn, đào quặng, khám phá bala bala như những người bình thường thì Trường TGX lại rủ mình đi combat với hội người nhện ở dưới này. Ban đầu cũng khá là mượt, anh em mình dọn được 1/3 cái làng nhện. Thậm chí mình còn đánh được thêm cả một con trùm nhện chúa nữa. Nhưng mà mọi người biết rồi đấy, 2 đánh 100 thì thắng thế đéo nào được. Đúng 5 phút sau bọn nhện nó kéo người qua dí cho em mình chạy tụt quần. Hai anh em mình vừa lên được mặt đất thì trời nó tối. Cũng may là đêm nay là đêm trăng tròn nên không phải đốt lửa. Còn người đồng đội của mình Trường Gaming lúc này thì nó lại kiểu vì vừa nãy đánh được con nhện chúa nên em mình đã lút được một cái tổ nhện. Nhưng mà mình chưa kịp dùng thì Trường TGX đặt luôn trong nhà để dùng cho nó gần. Mình nghĩ là người đồng đội của mình nhớ một con nhện quá nên mới làm vậy. Đau khổ đã qua thì niềm vui lại đến. Mình qua thu hoạch đống rau củ khổng lồ trong vườn. Bây giờ thì Don't Save chính thức hóa Stardew Valley. Để thu hoạch được đống rau củ này thì mình bắt buộc phải dùng búa. Một củ thì mình sẽ lụm được từ 3 đến 5 rau. Tiếp đó là đi đào thêm băng, có thể dùng băng để thay rau để nấu thịt viên. Công thức là 3 băng 1 thịt quái là ra được thịt viên, vừa dễ làm mà lại hiệu quả. Và trước khi mùa đông kết thúc, mình cũng đón một người bạn mới về nhà. Đó là một chú bò ở bên kia sa mạc. Tầm này mà đi thu phục bò nó sẽ được tặng thêm một con bò con nha mọi người. Là cái đứa nhỏ nhỏ đứng ở bên góc kia kìa. Nó là con của con bò này nên là nếu mình thu phục nó thì mình sẽ được quà tặng kèm là một chú bò con. Mình sẽ đặt tên cho con bò này là con bò Ngô. Trước khi đi về nhà thì mình cũng tiện thể đào thêm một chút băng nữa. Sắp hết mùa đông rồi nên mình cũng phải tranh thủ một chút. Ngày thứ 36, mùa xuân đã đến, tuyết đã tan nhưng mà trời vẫn lạnh. Nguyên ngày thứ 36 mình không có đi đâu cả mà chỉ có ở nhà chặt cây và sắp xếp lại khu farm gỗ. Khu vực cũ đã bị phá hủy không còn gì cả. Cũng là một phần do mùa đông cây không thể lớn được nên mình cũng lười. Giờ sang mùa xuân rồi thì mình phải tu sửa lại. Xây cứ phải thẳng hàng thẳng nối như này là đẹp. Ngày thứ 37 mình xây dựng máy cơ bắp. Đây chính là công trình độc quyền của nhân vật Quốc Gang. Công dụng duy nhất của nó là giúp mình tập gym để lên điểm cơ bắp. Tập bằng cái máy này thì mình sẽ lên được 150 điểm cơ bắp. Nó không có độ bền và tốc độ lên điểm cơ bắp nhanh gấp 3 lần tập tạ. Nhược điểm duy nhất của nó là nó không có tính linh hoạt. Đến tối thì trời nó mưa tầm tã. Chắc là ông trời mới thất tình nên trời nó mới mưa to thế này. Mình thì đã quên mất không chế ô nên đồ của mình ướt hết, không có cách nào khác, mình đành phải chui vào lều để tránh mưa và ngủ cho đến tận sáng. Ngày thứ 38, hôm nay trời mát, không có mưa, nhiệt độ trong không khí là 15 độ C. Đồng cỏ khô ở trong nhà cũng đã lớn hết, mình qua thu hoạch hết. Mỗi lần như thế này mình thu được tận 2 stack cỏ khô, quá ngon. Tiếp đó là mình qua khai thác cây thạch anh ở bên cạnh. Thạch anh dùng để chế một trong những loại giáp cứng nhất game nha mọi người. Đầu mùa xuân nên thời gian buổi sáng rất là ít, mình mới có làm được có một chút mà trời nó đã chuyển chiều luôn rồi. Ngày thứ 39, sáng sớm thức dậy mình đã tranh thủ tập gym, lên 150 điểm là mắc, trang bị thêm cả cái mũ bầu dục. Bởi vì ngày hôm nay anh em mình sẽ dự định đi đánh một con boss. Đó là con boss ở trong cái cục tam giác này.
Đây chính là con boss kết hợp giữa Terraria và Donscape. Đó chính là con boss một mắt. Bạn nào mà hay chơi Terraria chắc là không lạ thì con boss này. Cơ mà nó chỉ xuất hiện vào buổi tối thôi nha mọi người. Là mình hì hục kéo tạ cả buổi sáng rách cả áo. Nhưng mà thôi không sao, không đánh được con này thì mình đánh con khác. Mùa xuân cũng có boss mùa nha mọi người. Con trù mùa xuân là con ngỗng, hoặc cũng có thể gọi con boss này là con lai sừng tầm. Mấy con như thế này thì sẽ xuất hiện vào mùa xuân ở cạnh hồ ếch. Bên cạnh mấy cái hồ ếch cứ có mấy cái chỗ giống như cái tổ. Mùa xuân mấy con boss này sẽ đáp xuống đây và đẻ trứng. Nhưng mà trước khi đánh con boss này thì mình cũng đỡ tay mình đập luôn quả trứng của nó, và cái kết là lòi đâu ra cả đàn con của nó. Đập quả trứng sẽ nở ra mấy con của nó nha mọi người. Và bài học cuộc sống đầu tiên mà anh em mình nhận được khi đánh con boss này, đó chính là phải đập thằng con trước khi đập con mẹ. Mấy đứa con của nó khi con boss còn sống thì tụi nó siêu vô dụng, nhưng mà chỉ cần đứa mẹ của nó đi đời một cái thôi là chúng nó sẽ nổi điên. Nhưng mà anh em mình lại không biết cái đấy. Thành ra là hai thằng cứ phá phang con mẹ. Cái kết là anh em mình đã vô tình triệu hồi cơn lốc Ninjago, và người đồng đội của mình Trường Gaming lại chết. Mà chết thì đã đành, lại còn ăn nguyên một tia sét đánh đúng vào cái xác. Thế là thôi, cháy hết đồ. Quả này đúng là hết cứu Trường Gaming. Mình cũng cố gắng solo với mấy con này nhưng mà đánh không lại chúng nó quá đông. Mình chỉ đành phải cong đít lên chạy. Nhưng mình đã quên mất là anh em mình chưa tắt cái đồ gọi boss. Từ trong bóng tối chui ra một con mắt khổng lồ cùng với một con nốc Ninjago dí mình chạy tụt quần. Cũng may là mình chạy nhanh, tí nữa thì cúc. Về đến nhà thì việc đầu tiên mình làm là chế đồ hồi sinh trường TGX, rồi mới sắp xếp lại kho đồ một chút. Ngày thứ 40, hôm nay mình đã nâng cấp được 90% hai cột kỹ năng chuyên dụng của nhân vật. Chỉ còn đúng 2 điểm nữa là mình sẽ hoàn thành. Ngày hôm nay cũng có một con mini boss ghé thăm khu vườn của anh em mình. Đây là một con boss ruồi, con này có tỷ lệ xuất hiện khi mà vườn rau được chăm tốt. Và con boss này nó cực kỳ yếu, nó đánh mình mất có đúng 1 máu. Thành ra là mình cũng lười di chuyển, thôi thì mình đứng solo 1-1 với nó luôn cho nhanh. Đánh con boss này xong thì mình nhận được một quả trứng ruồi, đặt nó vô vườn rau sẽ có mấy con ô xin ruồi đến trăm cây hộ. Tiện phết, tiết kiệm được rất là nhiều thời gian. Đến gần tối thì lại thêm một bầy chó dại ghé thăm nhà của mình, nhưng mà tụi nó đâu có biết là mình đang ở chế độ cơ bắp Pro Max, thế là mỗi con mình cho đúng 2 gõ là nằm. Trước khi hết ngày mình còn lút được thêm một hạt giống cây thịt lá, nó còn mọc ngay trong nhà mình cơ. Cái cây này trồng lên để thu hoạch thịt lá ăn rất là ngon. Ngày thứ 41 đến ngày thứ 45, mình chủ yếu chơi Stardew Valley trong Donscape. Sáng thì mình trồng rau trong vườn cùng với trường TGX. Lần này thì anh em mình cũng đã biết chơi game rồi nên vườn rau giờ toàn hàng khủng. Cuối ngày thì mình tự thưởng cho mình bằng một nồi thịt hầm, gồm có một thịt lớn, một thịt quái và 2 thịt đùi, là sẽ được một nồi thịt hầm. Mình cũng tu sửa luôn cái máy farm thịt heo, mấy hôm trước bị bầy chó dại cắn hỏng hết. Cũng may là mình dùng tường đá nên cũng rất dễ sửa. Mình cũng tính xây thêm cả máy farm bướm cùng với máy farm chim ở khu rừng mùa thu, nhưng mà xui quá ở đây có đúng một con gấu mèo. Phải có gấu mèo thì mới xây được máy farm nha mọi người. Nên là thôi mình cũng đành đi về. Chuỗi ngày tiếp theo thì mình lại farm tiếp tài nguyên là farm cỏ, farm vàng, farm băng, rồi lại đi hái hoa bắt bướm. Trong này bướm trồng ra hoa, hoa sinh ra bướm nha mọi người. Nghe nó hơi ảo nhưng mà đấy lại là logic của con game này. Ngày thứ 46 mình nấu thêm một nồi thịt hầm nữa. Tiện thể mình cũng cất hết đống bí ngô vào tủ lạnh để cho đỡ hỏng. Mình cần bí ngô để làm bù nhìn. Bù nhìn sẽ giúp mình xây máy farm chim nha mọi người. Công việc tiếp theo chính là tập gym để lên 150 điểm cơ bắp. Đêm nay mình cùng với Trường Gaming sẽ đi đây gặp một người bạn cũ vô cùng thân thuộc. Tập xong thì mình cũng không quên trồng luôn cây thịt lá ở chỗ cái bè. Trồng ở đây để tránh tác dụng phụ của cây thịt lá nha mọi người. Và khi màn đêm buông xuống cũng là lúc anh em mình gặp lại người bạn cũ. Đó là con boss một mắt Terraria. Con này nó chỉ triệu hồi được vào buổi tối. Khi cột sáng kia chợp tắt cũng là lúc cặp mắt kia hiện ra. Nó chui ra từ hư không, ngoại hình của nó chắc chắn mọi người cũng không còn quá xa lạ gì rồi. Đặc biệt là những bạn đã chơi Terraria. Con boss này nó có 5.000 máu và có 2 phase, đúng như trong game Terraria luôn. Đánh nó mất khoảng 1/2 máu thì nó sẽ chuyển sang phase 2. Ở dạng phase 2 thì con boss sẽ há mồm ra. Chiêu thức của con boss thì cũng không có nhiều điểm khác biệt. Triệu hồi mấy con mắt ở dưới đất rồi húc thẳng vào người chơi. Không mất quá lâu, mình cùng với Trường TGX đã hạ đo ván con boss một mắt. Đánh thằng con này thì nó rơi ra rất là nhiều đồ ngon. Có mấy miếng sữa đặc, ít thịt quái và cái nó thì con mắt. Sữa đặc nấu thành kem hồi não cực kỳ ngon. Nhưng mà ngon nhất là cái mũ này, nó giúp người chơi hấp thụ 80% sát thương. Đã thế nó còn có thể hồi phục độ bền bằng cách ăn thịt quái. Đánh xong con này thì cũng đã sang ngày thứ 47. Mình về nhà trồng bướm để lấy hoa sinh ra bướm để bắt bướm làm máy farm. Ảo thật đấy. Mình cũng không hiểu mình đang nói cái gì nữa, nhưng mà hiểu một cách đơn giản là mình đang xây chỗ farm bướm bằng tay ở nhà. Tại vì để xây được máy farm bướm thì mình phải cần có bướm sống thì mình có thể xây được. Phần lớn thời gian còn lại mình chủ yếu chỉ còn nấu ăn, bởi vì nguyên liệu ở nhà đang thừa rất là nhiều, để lâu chật hết tủ lạnh. Trong việc bếp núc thì mình qua thu hoạch cỏ khô. Chỉ ối rồi ôi, 1/3 cái vườn cỏ của mình chúng nó đã mọc thành tắc kè. Trồng cỏ cứ có một khoảng thời gian thì sẽ bị vậy nè mọi người. Nốt bọn này lại farm cỏ cũng rất là ok, nhưng mà mình lại không biết điều đó, thành ra là lại có thêm đống súc vật chạy ở trong nhà. Ngày thứ 48 lại là một ngày làm tiều phu của Quốc Gang. Mình đã dành nguyên một ngày hôm nay chỉ để đi chặt cây và trồng lại khu rừng. Còn Trường TGX đi đâu thì mình cũng không biết luôn. Mình cũng làm luôn cái giường ở đây tiện để cất cỏ khô và que củi.
Mọi thứ đang diễn ra rất là yên bình cho đến khi màn đêm buông xuống. Một bầy chó dại hơn 20 con dí anh em mình chạy tụt quần. Mình thì lại đang ở chế độ tiết kiệm pin, trên người có đúng cục thịt và cái kết là mình đã đi đời. Ngày thứ 49, sau một đêm thảm sát tàn khốc, mình cuối cùng cũng đã được hồi sinh. Cái giá phải trả là mất 25% máu tối đa. Giờ thì mắc thanh máu của mình chỉ có 150 và mình cần phải trích mũi tiêm này thì mới có thể hồi lại được máu. Đúng là dòng đời đưa đẩy, tuy nhiên thành người nhịn. Để làm được ống tiêm thì mình cần phải có đồ thối. Và cách nhanh nhất để có thể có được cái đồ thối là dùng dâu rừng, sau đó nấu lên vứt xuống nước, sẽ làm tăng nhanh độ hỏng của vật phẩm. Ngày thứ 50 đến ngày thứ 53, mình lụm được thêm một cái cây thịt lá nữa ở gần nhà, trồng luôn ở đây cho gần. Còn về người đồng đội của mình, đéo hiểu kiểu gì mình cá chắc Trường Gaming có thù với mấy cái cây này. Lần nào gặp ông ấy cũng đập cho mấy cái cây này ra bã. Việc cần làm tiếp theo là phải chuẩn bị thêm đồ thối để làm kim tiêm. Càng nhiều đồ thối càng tốt, mai mốt mà có lỡ sa cơ lỡ vận thì mình còn có cái mà làm lại cuộc đời. Trong việc thì mình cũng qua tập gym một chút vì đêm nay là đêm trăng tròn. Đêm trăng tròn là đêm thích hợp nhất để farm thịt lợn. Và đêm trăng tròn thì tụ lợn chúng nó sẽ biến thành người lợn. Đánh tụ này sẽ rơi ra được nhiều thịt hơn cùng với cái đuôi lợn. Có máy farm rồi nên bọn này cứ đâm đầu thẳng vào tường. Mình đánh không tốn một chút sức nào cả. Đánh xong thì mình mới để ý là Trường TX mới biến thành con hải ly. Mà con này farm gỗ siêu nhanh. Thế là cả đêm hôm đấy anh em mình bổ củi cho đến tận sáng. Mà mình phải công nhận là farm thích thật, được hẳn gần 5 stack gỗ luôn. Chặt xong dĩ nhiên thì mình phải trồng lại cây rồi. Cứ thẳng hàng thẳng nối như thế này là đẹp. Xong việc đang định về nhà thì mình mới để ý là cây thịt lá lại bị đánh. Nhìn như thế này là biết ai làm luôn. 99% là Trường Gaming bem cái cây này thành như thế này. Và cuối cùng là mình phải rào lại cái khu vườn cỏ khô. Mai mốt chúng nó mà mọc thành tắc kè thì mình còn nhốt lại được. Ngày thứ 54, hôm nay anh em mình quyết định đi đánh boss. Chơi Stardew Valley quá lâu rồi. Việc đầu tiên cần phải làm là phải chuẩn bị thật là nhiều đồ ăn. Mình mang luôn 2 nồi thịt hầm. Ở dạng cơ bắp Pro Max thì mình sẽ bị đói nhanh hơn. Tiếp đó là đi tập gym, cứ tập lên 150 điểm cho chắc. Và con boss tiếp theo mà anh em mình đánh chính là con chuồn lửa. Chỗ của nó là ở vùng sa mạc có mấy cái hồ dung nham. Chỗ này mấy hôm trước mình có chạy linh tinh mình tìm được. Thì nhìn cái khung cảnh 2 đánh 1 không chột cũng què. Chắc là mọi người nghĩ anh em mình sẽ đái lên đầu con boss đúng không? Nhưng mà thật ra thì anh em mình cũng đái, nhưng mà là đái ra quần. Hội đồng nó mất khoảng 1/5 cây máu thì nó chuyển sang phase 2. Anh em mình thở oxy như chó. Và cái kết là mình lại chết. 2 đánh 1 không chột cũng què. Mình thành người Do Thái, còn Trường Gaming thành người da đen. Bởi vì trước đó mình đã chết một lần rồi, nên lần này hồi sinh máu của mình tụt như tụt quần. Máu tối đa bây giờ của mình chỉ còn chưa đến 100. Mấy ngày nữa phải kiếm đồ chế kim tiêm để trích lại rồi. Ngày thứ 55, hôm nay mình lại lút được thêm một mầm cây thịt lá nữa ở gần nhà. Mình sẽ trồng nó ở đây, giờ thì mình đã có 3 cây. Hôm nay mình cũng lút được thêm 2 miếng thịt lá từ 2 cây hôm trước mình trồng. Cây này phải thu hoạch nhanh nha mọi người, bởi vì nó rất là dễ hỏng. Mình mang thịt lá để vào nồi chưa kịp nấu thì lại có khách đến thăm. Khách đến thăm là con mini boss ruồi. Đúng lúc mình đang cần người chăm vườn hộ. Con này thì nó siêu yếu. Mình đứng tập tạ cho Trường Gaming solo 1-1 với nó, chưa kịp đánh con boss thì con boss đã đi đời. Đánh xong thì mình cầm quả trứng ruồi đặt vào vườn là xong. Và ngày hôm nay mình đã chính thức full toàn bộ kỹ năng của nhân vật quốc. Tầm này đi đánh boss là không sợ thằng nào nữa rồi. Ngày thứ 56, mùa hè đã đến. Tầm này trời nóng rất dễ cháy nhà, mình bắt buộc phải nằm máy cứu hỏa. Mà để chế được cái máy đó thì mình cần phải có bánh răng. Sáng sớm mình đã tập gym để chuẩn bị đến chỗ mấy con người máy farm bánh răng. Và đây chính là thân dung của những chiếc bánh răng di động ở trong trò chơi. Mấy con này thì mỗi con mình cho 4 gõ là nằm. Thành quả là mình lút được tận 4 cái bánh răng và một ngọc tím khá là ngon. Giờ thì mình sẽ về nhà để chế máy cứu hỏa. Chế xong cái máy cứu hỏa thì tưởng chừng ngày hôm nay của mình sẽ diễn ra vô cùng suôn sẻ. Nhưng mà không, tam tai lại đến. Và thế là mình lại chết chỉ vì cái máy cứu hỏa chết tiệt. Rồi, sống rồi Trường ơi mình. Nó bắn được cả mấy con chim ấy. Nó bắn con chim này gì? Đấy, nó bắn được cả mấy con chim ấy. Ghê không? Xem YouTube với ông YouTuber nước ngoài đấy. Mới đi du học về ấy. Ăn làm trên cái tủ lạnh đi. Anh đi học về. Không cần không tạo Đeo được rồi. cái này rồi kia. Đeo được rồi. Con mẹ. Ngày thứ 57 đến ngày thứ 62 là những chuỗi ngày bất ổn của mình. Thời tiết nóng bức, xém chút nữa là mình thành người Do Thái. Cũng may là ở trong tủ của mình kem dưa hấu, ăn cũng đỡ được tí nhiệt. Không có cái kem dưa hấu chắc là mình chết cháy thật.
Tiếp đó mình cũng chế thêm một cái quạt ba tiêu làm từ lông của mấy con ngỗng mà mình đánh hồi mùa xuân. Cái quạt này cực kỳ hữu dụng, quạt một cái giảm tận 30-40 nhiệt độ liền. Và suốt mấy ngày trời mình chỉ có đi đào vàng, kiếm càng nhiều càng tốt, mai mốt còn chế đồ. Thật ra là nếu mà có cổ vật và ngọc mang qua chỗ ông vua lợn đổi thì cũng đỡ hơn nhiều. Vừa kiếm được ít vàng về nhà, đang định nghỉ ngơi một chút thì ối rồi ôi, nguyên một bầy chó dại nó đến thăm. Đã thế còn thêm cả mấy con chó lửa nữa cơ. Mấy con này đánh khó chịu cực kỳ, cứ chết là chúng nó sẽ hóa thành một đám lửa. Và cái kết là mình bị dí cho chạy tụt quần, thở hồng hộc như chó. May mà mình kịp chế đồ phang lại tụi nó, không chắc cũng năng suất. Đến tối thì anh em mình qua đánh nhện, tại đang cần tơ nhện để chế đều nghỉ ngơi cho khỏe. Đánh tổ nhện level 3 hoặc là đánh nhện chúa nó sẽ nhận được một cái tổ nhện nhỏ nha mọi người. Lần này thì chắc chắn mình sẽ cầm đem về trồng rồi, chứ đưa cho trường gaming thì kiểu gì cũng mất. Mình trồng luôn ở đảo bên kia cho gần nhà. Tiện đường mình cũng nút thêm cả vườn thịt lá được tận 3 miếng quá ngon. Về nhà thì mình chuyển hết đống đá nhiệt vào tủ lạnh. Đây cũng là một cách hạ nhiệt trong mùa hè nha mọi người. Giải quyết xong mọi việc mình qua sa mạc để mang một người bạn mới về nhà. Đó chính là bò ngu số 2. Con bò cũ ở nhà thì nó lên đường thành bít tết rồi nha mọi người. Mình còn chưa kịp nuôi. Con bò này mình nhận nuôi thì mình cũng được bonus thêm cả con của nó. Đúng kiểu đi chợ mua 1 được 2. Về đến nhà thì mình chế luôn cái máy man thuật tam giác. Cái máy này sẽ giúp cho mình chế được vũ khí xịn sò hơn, như là gậy băng, gậy lửa, kiếm xịn. Mình chế luôn cây kiếm xịn cho máu. Kiếm này mình còn có skin giáo pháo với bầy cừu. Cơ mà tính ra cũng không ngon lắm, thêm được tí đam nhưng mà cầm là bị giảm lão. Thôi thì mình sẽ quyết định quay lại với cây gậy thịt thân yêu. Ngày thứ 63. Hôm nay căn cứ của mình trông không khác gì nhà kho để đồ. Cái gì cũng có, mỗi tội hơi lộn xộn. Mình chế một cục đào muối cho con bò ngu. Mấy nữa mà quên cho nó ăn thì nó còn có cái mà bỏ vào mồm. Làm đồ ăn cho bò ngu xong rồi thì mình cũng quay ra làm đồ ăn cho hai anh em mình. Vừa thu được ít bí nhồi xong thì ở nhà nói đâu ra thêm 2 vị khách không mời mà đến là 2 ông thần rừng. Mình cá chắc là trường TGX kiếp trước đái vào bắt cơm ở hội thần rừng nên bây giờ mới bị tụi nó dí cho như thế này. Nhưng mà không sao, có đến bao nhiêu thì mình tiếp bấy nhiêu. Tầm này mình full bao một đập cũng phải từ 100 đến 150 đam. Không mất quá lâu ông thần rừng đầu tiên đã đi đời. Đánh xong nóng quá tí thì tắc thở đi cùng ông này luôn. Ngày thứ 65, hôm nay là một ngày rất là chill của mình. Mình chỉ có đi lang thang hái hoa bắt bướm để chuẩn bị làm máy phăn bướm. Về nhà thì mình sạc nguyên liệu cho máy cứu hỏa. Máy này thì nó dùng than hoặc gỗ làm năng lượng để duy trì cho mọi người. Còn về ông thần rừng còn lại thì anh em mình đã quyết định chuyển ông đấy về làm bảo vệ cho khu căn cứ. Cần thì sau này thì sau. Vì không có quá nhiều việc để làm nên là hai anh em mình đã quyết định xuống lòng đất để dạo chơi. Ban đầu thì hai thằng chỉ định kiếm ít trái đèn về để chế đồ thôi. Ai ngờ đâu trường TGX lại ngứa cựa, rủ qua hội người nhện chọc gậy bánh xe với anh Spider-Man. Và vẫn là cái kịch bản quen thuộc đó, 2 đánh 100 thì thắng tề đéo nào được. Phá được đúng 1/3 cái làng nhện là anh em mình cũng sắp cúc lên trên đàng luôn rồi. Và thế là hai anh em mình đã mất nguyên 2 ngày trời đi đánh nhện và tí chết. Trở lại mặt đất khi khá là hên thì hôm nay mình lại lút được thêm 3 miếng thịt lá. Cũng may là mình nhớ ra mùa hè tụi này rất nhanh hỏng. Ngày thứ 67 vì hôm qua đi vào hang nên não mình teo như hạt đậu. Và cách đơn giản nhất là đi nhặt hoa. Mỗi một bông hoa thì mình sẽ hồi được 5 não, vừa nhanh vừa đơn giản. Thế là nguyên cả ngày hôm đấy mình chỉ có đi lang thang hái hoa bắt bướm. Tiện đường mình cũng kiếm thêm ít tí rau tí bún để mang về nhà. Ngày thứ 68, sáng sớm thức dậy mình đã thấy con bò ngu bị máy cứu hỏa tắm ra rồi. Nhìn nó đóng băng trông hay thật đấy. Mình cũng định đổi luôn với đá nhiệt chứ tầm này nó nóng sắp cúc luôn rồi. Vừa hạ được tí nhiệt thì qua thăm trường TGX thì ối rồi ôi, người đàn ông nóng nhất hôm nay hot boy trường gaming cháy nguyên cánh rừng. Đúng là người đàn ông của lửa, hot boy đi đến đâu cháy đến đấy. Thậm chí ngày hôm nay nó còn hot đến mức cháy cả máy tập gym của mình. Mình đang tập gym để xử con thần rừng bên kia thì đám cháy nó dí tận mông. Thế là tối ngày hôm nay mình khỏi phải đốt lửa luôn. Cháy thế này thì chắc sáng nhất bản đồ đêm nay rồi còn đâu nữa. Ngày thứ 69 anh em mình kéo nhau qua xử đẹp con thần rừng cuối cùng trong nhà. Để nó ở đây tí nữa chặt cây chắc nó bem anh mình chỉ mệt. Việc cần làm tiếp theo là phải dọn cánh rừng cháy ở bên dưới. Trong cái khung cảnh này nó tệ cực kỳ, bao nhiêu công sức trồng cây bấy lâu nay thì cuối cùng nó cháy hết. Thôi thì coi như farm than vậy. Mình đốn hết đống này cũng được gần 2 stack than. Thật ra là mình mới đốn được một nửa thôi mọi người. Tại đang đốn cây thì bị động đất nó dí. Cũng may là có bạn ở trên kênh chat chắc mình không chắc cũng bay luôn khu căn cứ. Thấy bảo động đất là do một con boss ở sa mạc gây ra. Nhưng mà anh em mình lại quên mất nên chưa đánh được nó. Ngày thứ 70 và 71, sáng sớm mình đã tập gym để chuyển sang chế độ Pro Max. Bởi vì anh em mình đã quyết định ngày hôm nay sẽ dọn dẹp sạch sẽ cái làng nhện bên dưới hang gần nhà, trả mối thù truyền kiếp với hội người nhện. Nhớ mấy lần trước dọn bớt rồi nên lần này xuống đánh không còn cảnh 2 đánh 100 nữa, con số đã giảm xuống còn 2 đánh 50. Nhưng mà chúng nó vẫn đông, cũng may là mình có chuẩn bị rồi nên xuống đây cũng không sợ chúng nó lắm. Nhưng mà ai ngờ đâu đánh được 1/3 thì mình vỡ cả mũ giáp cả áo giáp. Thế là thôi mình ăn nguyên một cạp của con điện chúa và đi đời. Bỏ mặc người đồng đội của mình trường TGX bị bầy nhện lùa cho như chó. Mãi cho đến tận sáng sớm thì mình mới được hồi sinh.
Nhưng mà đổi lại, nãy giờ đi đánh nhau mình cũng lút được thêm một cái tổ nhện nữa. Mình sẽ trồng ở đây cho gần nhà. Mấy cái tổ nhện sau khi lên level 3 sẽ có tỷ lệ chuyển thành con nhện chúa. Lúc đấy mà đánh thì lại có thêm một cái tổ nữa. Thì đường về nhà mình cũng thu hoạch đống thịt lá. Cứ để mùa hè tụi này rất là nhanh hỏng. Và đêm nay là đêm trăng tròn, trường TRX lại hóa thành một con sinh vật kỳ lạ. Lần này là con hiêu, đấm trông lực phết. Và cứ đêm trăng tròn là lúc để farm thịt heo với đuôi heo. Đêm nay lại có thêm đồ ngon rồi. Và thậm chí mình còn không phải làm gì cơ, bởi vì người đồng đội của mình đã làm hết rồi. Ngày thứ 72, lá vàng đung đưa theo gió, gió đưa thu về, mùa thu đã đến. Anh em mình đã vượt qua được kiếp nạn Do Thái. Và đây cũng là lúc anh em mình thu hoạch thành quả của mùa hè, là một vườn rau củ khổng lồ. Trong đấy ngon nhất là quả thăng long, đem về làm bánh rong siêu ngon, ăn hồi tận 75 máu. Thu hoạch xong đống rau củ, mình quay về đổ trứng làm há cảo. Và mọi người đừng có để ý con lợn kia nha. Nãy giờ mình cho nó ăn thịt quái để farm nuôi lợn, nhưng mà nó chê mình cay. Đổi được tí trứng mình cầm hết để làm há cảo. Hôm nay mình cũng làm thêm một món mới, đó chính là món thịt viên mật ong, ăn hồi tận 20 máu cũng khá là ngon. Rất thích hợp trong trường hợp bị thừa quá nhiều mật ong. Và đây chính là món chính của ngày hôm nay, 2 cái bánh rồng ăn hồi tận 75 máu. Cầm đi đánh boss thì không khác gì mang theo gần 2 cây máu. Ngày thứ 73 và 74 mình chủ yếu thì thu hoạch tài nguyên cơ bản ở trong game như là cỏ khô, gỗ. Cũng bởi vì một phần là do những khu vực farm mình xây ở nhà nó đã gặp quá nhiều bão táp nên mình đã không thu được quá nhiều tài nguyên. Thôi thì cũng đành phải nhấc mông ra ngoài đi farm vậy. Đến mùa thu thì con bò ngu cũng đã lớn nên mình đã quyết định nhận nuôi nó. Mình sẽ đặt tên cho nó là con của con bò ngu cho dễ nhớ. Và sau gần 10 ngày thì cuối cùng đã có một anh thần rừng đến xin làm chân bảo vệ khu căn cứ của mình. Nhưng mà thằng cu này trông nó không khác gì thằng suy dinh dưỡng, trông nó bé tí. Và mình cũng đã dành nguyên một đêm để trồng lại khu rừng bị cháy đợt mùa hè. Ngày thứ 75, một trận hỗn chiến giữa hai anh em mình cùng với bầy chó dại đã diễn ra tại khu căn cứ của mình. Thỉnh thoảng tụi này chúng nó cứ điên kéo đến khu căn cứ của mình xong chết hết. Kéo đến còn có thêm mấy con chó nữa, chúng nó mà chết thì tạo thành đống lửa khó chịu phết. Nhưng mà đánh chúng nó rớt ra mấy viên ngọc đỏ dùng để làm gậy lửa hoặc dùng để vòng hồi sinh cực kỳ hữu dụng. Ngày thứ 76, sau gần đấy ngày chuẩn bị, anh em mình cũng đã có đủ đồ để đấm con chuồn lửa lần thứ 2. Và mình cũng đã xây... mình cũng không biết là mình đang xây cái gì nữa. Nhưng mà trông nó không khác thì chọc bóng mắt người xem. Nhưng mà thú thật với mọi người là lúc đấy mình cũng không biết phải xây như thế nào cả. Mình cứ nghĩ là xây tường như thế là xong. Và cái kết thì mọi người biết rồi đấy. Anh em mình lại bị con boss lùa cho như lùa vịt. Đã thế chạy được một đoạn lại nói đâu ra thêm con trùm nữa, là con trùm mùa thu, là một con gấu. Con boss này thì nó là một con trùm trung lập nên là nó không đánh người chơi. Nhưng mà đấy là người chơi khác thôi. Nhưng mà đối với anh em mình chỉ trường gaming bảo đéo, bố mày đánh hết. Và nhờ ơn người đồng đội của mình, anh em mình đã chính thức thách đấu với con gấu mùa thu. 2-1 không chột cũng quẻ, thêm nội tại sợ lửa nữa nên là không mất quá lâu. Anh em mình đã được đĩa thịt gấu nướng. Thôi thì coi như có con boss này an ủi được phần nào vậy. Ngày thứ 77 đến ngày thứ 81, mình với trường TRX dành phần lớn thời gian để khám phá hang động. Trước khi xuống hang mình cũng sắp xếp công việc ở nhà một chút, thu hoạch cỏ khô rồi qua thăm đống cây thịt lá để lâu chúng nó hỏng hết. Trong việc anh em mình cũng trang bị đến tận răng và xuống hang để trả thù. Lần này thì chắc chắn anh em mình đã dọn dẹp thành công cái ổ nhện ở bên dưới. Đánh đến lần thứ 4 rồi mà vẫn chưa xong nữa thì chắc chắn mình sẽ xóa game. Lần này đánh vẫn còn một con nhện chúa nữa cơ, nhưng mà số lượng thì ít gấp 4 lần trước nên là rất là dễ đánh. Đánh xong cái tổ cuối cùng này thì mình cũng coi như là dọn dẹp xong cái ổ nhện ở phía bên dưới, chính thức trả thù thành công hội người nhện. Tiếp đó anh em mình cũng xúc luôn cái xúc tu hentai khổng lồ ở bên cạnh. Hình như bọn này là cái thân của bọn xúc tu hentai ở đầm lầy thì phải. Đánh xong thì nó rớt ra cho mình một cái chùy gai, thêm mấy miếng vẩy để làm áo mưa. Lúc nó rớt xuống tạo thành một cái hố sâu. Cái hố này giống như cái hố ở trên mặt đất. Nhảy vào nó bay ra một chỗ random ở trên bản đồ. Và cái giá phải trả vẫn là tụt não được cái hố ở bên trên. Nhảy vào cái hố, game cho anh em mình ra cái chỗ tối nhất bản đồ. Đã thế chỗ này toàn ốc sên. Bọn này đánh thì phải hit and run thì mới đánh được chúng nó. Chứ đừng im mà spam đánh vô vỏ của chúng nó chắc đến sáng mai thì chúng nó mới chết. Đánh bọn này rơi ra đồ chế bom và chế thuốc. Và thế là anh em mình đã mất nguyên mấy ngày chỉ để đi khám phá cái hang tối như chị dậu mà chẳng kiếm được cái gì. Đã thế đi được nửa đường còn gặp động đất. Tí nữa thì cái trần nhà nó rơi cho vỡ đầu. Và thế là anh em mình đã quyết định đi về. Chứ ở dưới này chỉ có ngày kiểu gì cũng thành bánh mì kẹp thịt. Ngày thứ 82, hôm nay trời mưa nhẹ, không khí mát mẻ, vô cùng thoải mái, không lạnh, không nóng. Mình làm một nồi củi hầm cho con bò ngu ăn. Từ lúc đem nó về đến giờ thì gần như mình chả chăm được ngày nào. Thế còn toàn bị trường TRX dọa thịt mới cay. Mình cũng làm thêm một cục muối ở bên này. Nữa có quên ngày nào thì chúng nó còn có cái bỏ vào mồm. Ngày thứ 83, mình quay lại chỗ của con chuồn lửa. Sau một đêm ngồi cày video trên YouTube thì cuối cùng mình cũng đã tìm ra được công thức xây tường để đấm con chuồn. Xây cực kỳ đơn giản. Mọi người cứ tính từ cái hồ dung nham đầu tiên, xây tường ra hai bên, cứ 6 đến 7 cái tường rồi cắm một cái cột gỗ là được. Sau đó lại xây thêm 5 đến 6 cái tường nữa là xong. Và cũng tại vì mình bị overthinking, sợ mấy thằng nhõi đệ của con chuồn nó luồn qua được. Thành ra là mình cũng xây hơi dài. Mãi đến chiều ngày thứ 84, trường TRX mới mang đồ sang cho mình.
Mình cũng tranh thủ kéo tạ để chuyển chế độ Pro Max chuẩn bị đánh boss. Đúng 3 phút sau trường TRX đã tới và đem đồ qua cho mình, một cái mũ gỗ và một cái giáp thạch anh là thừa sức bem được con chuồn chuồn. Bây giờ chỉ cần vào đó và lùa con boss ra ngoài là xong. Vẫn như mấy lần trước, đầu tiên thì mình sẽ hội đồng con boss để cho nó chuyển phase và gọi đệ. Nhưng mà lần này khác xưa rồi em ơi. Việt Nam chúng ta có 3 lần đánh quân Mông Nguyên, thì anh em mình có 3 lần đấm con chuồn chuồn, 2 lần cúc, và lần này thì chắc chắn anh em mình sẽ thành công. Với cái tường mình xây thì tụi quái nhỏ chúng nó không thể luồn qua được, và thế là anh em mình đã có không gian để múc bang con boss. Thật ra là lọt qua được một con nha mọi người. Nhưng mà mình cũng không đáng lo lắm, tại vì 99% quân số của chúng nó đang ở bên trong hết rồi. Đánh con boss đến tận sáng thì con boss cũng chuyển sang phase 3. Qua phase 3 thì thỉnh thoảng nó sẽ nổ điên và dậm lửa. Lúc này chúng cháu ngủ để counter nó, cơ mà mình lại chủ quan quá, tưởng đấm chết được nó luôn. Thế là thôi, người đồng đội của mình trường TRX đã trở thành người Do Thái. Nhưng mà không sao, người đồng đội của tôi đã trả thù cho anh rồi. Đánh trong con boss thì nó rớt ra một đống ngọc, xanh đỏ tím vàng, ngọc gì cũng có. Thêm cả một công thức nỏ sưởi và một quả trứng thú cưng. Coi như là game cũng đã trả ơn anh em mình sau 3 lần đánh boss. Ngày thứ 85 mình quay về căn cứ, đặt tạm quả trứng ở đây. Chút nữa mình sẽ làm cái nỏ sưởi ấm để sưởi ấm quả trứng. Mà hình như là thằng cu thần rừng của nó hơi lớn quá rồi thì phải, nên là thôi mình múc bang nó luôn, kiếm tí chỗ sống về làm đồ. Tiếp đó là mình chế tạo chiếc nò sưởi vĩnh cửu. Cái nò sưởi này vừa để nấu ăn, vừa để sưởi ấm, vừa để hủy đồ nha mọi người. Tiết kiệm được phết, nhất là vào mùa đông. Ngày thứ 86 đang đau đầu về vấn đề chăm vườn thì lại có con mini boss ruồi ghé thăm. Thế là lại có người chăm vườn hộ rồi. Đánh xong con mini boss ruồi tuyển được người chăm vườn, mình quay ra thu hoạch vườn rau. Mấy ngày đi lang thang vườn rau của mình nó đã béo luôn rồi. Hơi tiếc vì lần này anh em mình không có hàng khủng như mọi lần. Đến chiều tối thì lại có thêm ông thần rừng ghé thăm khu căn cứ của mình, và cái kết là bị anh em mình đốn thành củ sống. Ngày thứ 87, mới sáng sớm trường gaming đã báo mình bằng quả triệu hồi thần rừng trong nhà. Đéo hiểu sao lần nào thần rừng xuất hiện cũng là do trường TRX đem về mới ảo. Khả năng là thằng khứa này vua rừng xanh. Con thần rừng này là cây phong nên mình phải dùng diều đốn thì nó mới chết được. Đốn xong thì còn nó đâu ra mấy con cu li của nó nữa. Đánh mấy con này farm được hạt phong cũng khá là ngon. Đến tối thì mấy quả trứng ngày hôm trước mình ấp cũng đã lở, và căn cứ của mình đã đón thêm một thành viên mới, chú báo thủ hệ lửa. Còn tại sao nó là con báo thì mấy hôm nữa mình sẽ cho mọi người thấy. Vừa đón được thành viên mới về nhà thì hội chó săn lại dí anh em mình. Lần này chúng nó kéo đến còn đông hơn cả lần trước, và mình ghét nhất là con chó lửa. Cũng tại vì nó mà mình đã trở thành người Do Thái và đi đời bởi vì chết cháy. Đã thế còn bị đám cháy lan sang hết cả đồ của mình, và bùm mình mất hết đồ. Giờ thì mình đen theo đúng nghĩa luôn. Cũng may là trường TRX chế được cái vòng hồi sinh nên chạm vào nó mình sẽ sống lại. Đã thế còn không bị sao nữa cơ, đỡ phải tiêm trích để hồi lại máu tối đa. Ngày thứ 88 mình đi nhặt hoa để hồi não. Tiện thể cũng chế luôn cái vòng hoa đeo hồi não cho nhanh. Đến tối mình về nhà, và đây cũng là lúc chú báo thủ ở nhà lên tiếng. Chỉ 1 phút giây mình không để ý thôi là con báo này nó đã đốt cả vườn rau của anh em mình. Con này mỗi lần đói thì nó sẽ đốt đồ dưới đất nha mọi người, láo vô cùng. Và thế là nguyên tối ngày hôm nay anh em mình đã sáng nhất bản đồ. Mẹ ơi, con báo này nó cháy nhà này, con báo đi qua là cháy nhà. Cháy mẹ vườn tôi rồi. Gì ơi? Đồ ngu, đồ ăn hại, cút mẹ mày đi. Ngày thứ 89 mình ghé qua khu vực đầm lầy để lút ít cây sậy để về làm đồ. Tiện thể mình cũng ghé qua luôn khu vực bên cạnh để đào chút thạch anh. Sắp tới anh em mình sẽ đối mặt với kẻ thù tiếp theo. Ngày thứ 90 mình chế chiếc mũ ong để chuẩn bị đánh con boss tiếp theo, đó chính là con ong chúa, một trong những con boss khó chịu nhất game. Tiện thể cũng cho bò ngu ăn một nồi củi hầm, không biết chưa khi hết 100 ngày mình có thu phục được con bò này không nữa. Ngày thứ 91 chưa kịp đi đánh boss ong chúa thì trường TRX lại báo hại mình bằng một pha đi solo bể nhiệt ở bên kia bờ sông, và cái kết là bị chúng nó lùa cho về tận nhà, tí nữa thì cúc. Chúng mày nghĩ tao sẽ để yên cho chúng mày khi chúng mày làm thế với người bạn của tao ư? Đéo có đâu, giờ thì lên thiên đàng đi thằng khốn, nhót. Ngày thứ 92 thì cuối cùng anh em mình cũng đã chuẩn bị đầy đủ để đi đấm con boss ong chúa. Do đang là mùa đông nên là thời gian rất là ngắn, chớp mắt cũng đã đến chiều, khả năng là đánh con này chắc phải cả đêm. Ở dạng phase 1 của con boss anh em mình đánh khá là mượt, cứ đánh 5 đứa con của nó để lại một đứa, sau đó đấm đứa mẹ. Không mất quá lâu thì con boss đã chuyển sang phase 2. Lúc này phải dùng sáo ngủ để du ngủ nó, sau đó đấm con mẹ. Mọi thứ đang diễn ra rất là mượt mà cho đến khi con boss sang phase 3 và trời chuyển tối. Trời đã tối thì chớ, tạo lửa còn bị cái bóng tay nó nhảy mất 80% sức lửa nữa mới cay, và cái kết là anh em mình đã bị nó hành cho như chó và hai anh em mình đã thua. Ngày thứ 93 đến ngày thứ 96 là những chuỗi ngày bất hạnh nhất cuộc đời của mình trong tựa game không chết đói cùng nhau. Mới tối ngày hôm qua mình bị con ong chúa hành cho lên bờ xuống ruộng, thì đến ngày hôm nay mình đi kiếm ít thạch anh để làm giáp trả thù thì lại bị con hải mã anh khạc em khạc cho đến chết. Bị một lần thì thôi đã đành, đây mình bị tận 2 lần nó mới cay. Mình không làm gì nó mà cũng bị dí, đúng là thằng sống chó. Mọi người nghĩ mình chết 2 lần là hết ư? Không hề đâu. Mình vừa về đến nhà hồi sinh được thêm một lần nữa, lại chui đâu ra con boss mùa đông là con hiêu, và mình lại chết tiếp. Không còn lựa chọn nào khác, mình chỉ đành đứng bơ vơ, đứng im chôn chân nhìn người đồng đội của mình và con hiêu khốn nạn mukbang nhau.
Nhưng mà lần này đã khác xưa rồi. Người bị mukbang là con hiêu chứ không phải trường TGX. Người đồng đội của tôi đã trưởng thành, đã có thể tự bảo vệ mình. Bác tự hào về con quá Trường ơi. Hy vọng là đây chứ còn đâu nữa. Sau đó mình cùng với Trường TGX quay lại chỗ con hải mã để nhặt lại đồ. Đi một mình cảm thấy không yên tâm, đi hai người cho chắc. Và mình thì đứng im nút đồ, còn người đồng đội của mình Trường TGX thì lùa con hải mã như lùa vịt. Lúc đi về mình còn tìm thấy một cái sân khấu, đứng diện đây giúp tăng não nha mọi người, nhưng mà tăng hơi chậm. Không chỉ vậy, lúc nãy Trường TGX còn đút được một cái mũ của con hải mã. Cái mũ này siêu ngon, giúp giữ ấm tăng não. Thế là mình bú luôn, được luôn cái mũ siêu VIP. Ngày thứ 97, 98 anh em mình chủ yếu chỉ chuẩn bị đồ để đánh con ong chúa. Phần lớn thời gian là farm thiên thạch anh để làm giáp và chế độ hồi máu. Ngày thứ 99 mình lên đường đánh con ong chúa một lần nữa, và lần này còn tệ hơn cả lần trước. Trong lần đánh trước thì mình còn kéo máu của nó xuống được dưới 10k máu. Lần này mình đánh đúng đến phase 3 là cúp cả hai thằng. Thậm chí mình còn tín lên trên đàng còn đúng 9 máu. Trước phục vì lần thất bại lần trước, ngày thứ 100 và ngày thứ 101, mình đi cày đồ và tìm cách để đánh con ong chúa. Và vì đây là game đồng đội nên chắc chắn sẽ có cách để đánh được con ong chúa, và anh em mình đã tìm ra được nó. Cách đánh này vô cùng đơn giản, đó chính là để Woody hóa thân thành nai. Ở dạng nai thì con Woody sẽ cực kỳ trâu và nó sẽ làm tanker chính. Còn Wolfgang, con nhân vật của mình thì sẽ làm carry đam chính. Và thật sự là anh em mình đã thành công khi thực hiện kế hoạch này. Mình đã thành công kéo máu con ong chúa xuống 10.000 máu. Thậm chí mình gần như còn không cần phải sử dụng sáo ngủ. Bởi vì con nai của Trường TGX hút một phát là bay hết đám ong của con ong chúa. Mình với Trường TGX đánh con boss nguyên một ngày một đêm, mãi cho đến sáng ngày hôm sau. Lúc chuẩn bị kết liễu con boss thì mình vỡ giáp. Đúng 3 giây con boss nó cho máu mình tụt nhanh như tụt quần, tí nữa thì cút. Cũng may là Trường TGX lát hit phát cuối cùng kịp thời cứu nguy cho mình, không chắc mình cũng đi đời. Đánh xong con boss mình lút được cả một đống đồ ngon. Có sữa ong chúa đem về làm kẹo hồi máu, thêm cả một cái mũ ong, một ít mật ong và sóc ong, cùng với một công thức chế độ đặc biệt. Đến đây thì hành trình sinh tồn 100 ngày của mình cùng với Trường TGX trong game Don't Save Together đã chính thức hoàn thành. Mặc dù vẫn còn nhiều con trùng bọn mình vẫn chưa đánh bại, nhiều khu vực mình vẫn chưa khám phá hết. Một phần cũng là do đây là lần đầu tiên mình chơi Don't Save nên có nhiều pha khá là mù mắt người xem. Và video này đến đây là kết thúc rồi. Nếu như mọi người thích series 100 ngày Together của mình, đừng quên để lại cho mình một like và một subscribe. Và mọi người cũng đừng quên ủng hộ cả người đồng đội của mình Trường TGX nữa nhé. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo của mình. Chúc mọi người một ngày tốt lành. Goodbye.